Tô Lăng không để ý đến lời nói muốn thể hiện của đối phương, mà trực tiếp bắt đầu trò chơi, vào trò chơi. Người chơi Tô Lăng xin chào, ngài đang ở trạng thái tổ đội, mời lựa chọn hình thức game. Thông báo lựa chọn hình thức hiện lên trước mắt. Bởi vì có thêm hình thức toàn cầu, cho nên dù ở trạng thái tổ đội, vẫn có lựa chọn hình thức. Có đề nghị của thời cảnh, Tô Lăng không do dự, trực tiếp lựa chọn hình thức toàn cầu. Dừng lại ngắn ngủi, biểu thị hệ thống đang trưng cầu ý kiến đồng đội bánh bao lớn có đồng ý cùng chơi hay không. 1 giây sau, thông báo ván chơi mới lại hiện lên trước mắt Tô Lăng. Lựa chọn hoàn tất, ván chơi này là hình thức toàn cầu, mời người chơi chuẩn bị sẵn sàng, trò chơi bắt đầu đếm ngược, 10, 9, 8, 7, 6. Theo đếm ngược về 0, ý thức của Tô Lăng đột nhiên rơi xuống, đăng nhập vào trò chơi. Thời cảnh đứng trên quảng trường trò chơi khu Hoa Bắc. Sau khi gửi tin nhắn cho Tô Lăng xong, thời cảnh không lập tức vào trò chơi, mà ngồi xuống một góc quảng trường trò chơi, nhắm hai mắt lại, bắt đầu xem xét bảng xếp hạng người chơi mới ra. Trong hiện thực thân là một đặc công, thời cảnh biết rõ tầm quan trọng của thông tin tình báo. Mặc dù trên diễn đàn siêu duy sát đã sớm tổng hợp rất nhiều tư liệu thông tin về người chơi cấp A, nhưng nhân lực cuối cùng sẽ có bỏ sót. Cho nên, thời cảnh chuẩn bị xem xét bảng xếp hạng đánh giá cấp bậc trước, bổ sung danh sách người chơi cấp A và cấp B mà thời cảnh nắm giữ, chuẩn bị đầy đủ hơn cho ván chơi sau. Thời cảnh đầu tiên xem xét bảng xếp hạng người chơi bảng đại viêm. Đập vào mắt, thời cảnh liền thấy hai hàng chữ mạ vàng xếp hạng thứ nhất và thứ hai, trong mắt lập tức toát ra vẻ hâm mộ. Quả nhiên có người chơi cấp S, từ khi tổ thăm dò cao nhất thành lập, ta đã có suy đoán về phương diện này, hiện tại bảng xếp hạng vừa ra, quả nhiên đã nghiệm chứng. Hâm mộ đồng thời, trong lòng thời cảnh cũng dâng lên nhiệt huyết. Nếu nói trong công việc có mục tiêu gì, đó chính là thời cảnh chuẩn bị nhanh chóng nhận được đánh giá cấp S, sau đó tiến vào tổ thăm dò cao nhất. Sau khi tự khích lệ, ánh mắt của thời cảnh nhìn xuống phía dưới, hàng chữ màu tím, đại diện cho xếp hạng người chơi cấp A. Vừa nhìn, thời cảnh vừa so sánh với thông tin tình báo về người chơi cấp A mà thời cảnh thu thập được trong đầu, bổ sung những thiếu sót. Nhưng càng xem, lông mày của thời cảnh càng cau lại. Nửa ngày sau, thời cảnh rốt cục xem hết tất cả danh sách người chơi cấp A. Nhưng đồng thời, lông mày của thời cảnh cũng gần như nhăn thành chữ xuyên. Tất cả chỉ vì thời cảnh không thấy tên Tô Lăng trong danh sách người chơi cấp A. Sao có thể không có ID của hắn? Thời cảnh chau mày. Trình độ chơi game của Tô Lăng, thời cảnh, người đã giao phong với Tô Lăng hiểu rõ nhất. Không nói xếp hạng nhất nhì trong số người chơi cấp A, thì cũng khẳng định là tồn tại phi thường hàng đầu. Nhưng trên này không chỉ không xếp hàng đầu, thậm chí ID của đối phương cũng không có. Điều này quá hoang đường. Chẳng lẽ mình nhìn sót? Ý nghĩ này dâng lên, thời cảnh lại xem lại danh sách người chơi cấp A trên bảng xếp hạng. Nhưng vẫn không phát hiện ID Tô Lăng. Thời cảnh không tin, lại xem mấy lần, lúc này mới xác định, trong danh sách người chơi cấp A trên bảng xếp hạng, thật sự không có ID Tô Lăng. Sao có thể như vậy, chẳng lẽ bảng xếp hạng của siêu duy sát thống kê sai lầm? Thời cảnh ngồi trong góc, tự lẩm bẩm, trong lòng thập phần khó hiểu. Đột nhiên, một suy nghĩ kinh khủng dâng lên trong đầu thời cảnh. Trong nháy mắt, cả người thời cảnh ra đầu tê dại, vẻ mặt khó tin. Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Hắn sao có thể ngay cả 5 ván trò chơi cũng không chơi đủ? Mang theo suy nghĩ khiến thời cảnh chấn động vô cùng này, ánh mắt của thời cảnh rơi xuống, bắt đầu xem xét danh sách xếp hạng người chơi cấp B. Thời cảnh sợ là do đánh giá cấp bậc trò chơi của Tô Lăng tích lũy chưa đủ để đánh giá đến cấp A. Dù sao đối phương tính toán đâu ra đấy cũng mới tiếp xúc với trò chơi siêu duy sát này hơn 1 tháng, mà theo thời cảnh điều tra, sau khi đối phương bị đụng thành người thực vật, trò chơi này mới ra mắt, đối phương không thể chơi qua trò chơi này. Cho nên, đối phương là từ khi tỉnh lại đến nay, tổng cộng chơi trò chơi này hơn 1 tháng. Thời cảnh lấy mình làm ví dụ, trò chơi này độ khó nhập môn rất cao, hơn nữa ngay từ đầu trò chơi trừ khi nhận được đánh giá rất cao, nếu không cơ bản đều là mấy ngày trong thời gian trò chơi, mấy giờ ở hiện thực liền kết thúc một ván chơi. Hơn 1 tháng, không thể không chơi đủ 5 ván trò chơi. Xuất phát từ những cân nhắc này, thời cảnh nghi ngờ Tô Lăng có thể có trình độ cấp A, nhưng cấp bậc đánh giá có thể ở cấp B. Thế nhưng, khi thời cảnh lật xem bảng xếp hạng danh sách người chơi cấp B, đối chiếu cẩn thận tìm kiếm, ngạc nhiên phát hiện, trong bảng xếp hạng danh sách cấp B cũng không có Tô Lăng. Giờ khắc này, thời cảnh có chút thất thần. Đối phương ở ván trước giao phong với thời cảnh, thực lực và thủ đoạn thể hiện ra, không thể xếp vào danh sách cấp C. Nói cách khác, cái suy nghĩ mà thời cảnh cảm thấy không có khả năng kia là thật. Nếu ván đầu tiên hắn nhận được đánh giá rất cao, như vậy độ dài thời gian của ván thứ hai xác thực sẽ tăng lên không ít, sau đó hắn lại trên cơ sở này nhận được đánh giá rất cao. Độ dài thời gian của ván thứ ba lại sẽ tăng lên trên cơ sở này, tính như vậy, hơn 1 tháng, hắn xác thực có khả năng không chơi đủ 5 ván trò chơi. Đạo lý này, kỳ thật thời cảnh không phải không nghĩ ra, chỉ là thời cảnh không thể tin được mà thôi. Chỉ có chơi qua trò chơi siêu duy sát này, đồng thời chơi đến cấp bậc đánh giá cấp A như thời cảnh, mới thật sự hiểu rõ độ khó trong đó lớn bao nhiêu. Cơ chế cân bằng của trò chơi này không phải nói đùa. Nhưng bây giờ, trong danh sách cấp A và cấp B đều không có Tô Lăng, điều này đã không cần nói cũng biết. Sau khi khiếp sợ một lát, thời cảnh trong nháy mắt vẻ mặt trở nên nghiêm túc,
nếu Tô Lăng thật sự không chơi đủ 5 ván trò chơi, vậy thiên phú chơi game của đối phương về phương diện siêu duy sát này cần phải đánh giá lại. Bất quá, trước đó, vẫn phải hỏi thăm xác nhận một chút. Lúc này, Thời Cảnh mở hệ thống bạn bè, gửi tin nhắn cho Tô Lăng. Thời Cảnh, cậu còn chưa chơi đủ 5 ván trò chơi sao? Nhấn gửi đi, trước mắt Thời Cảnh trong nháy mắt hiện lên một tin nhắn. Bạn tốt Tô Lăng của ngài đang trong trò chơi, tạm thời không thể nhận được tin nhắn của ngài. Hả? Vào trò chơi rồi à? Thời Cảnh nhướng mày. Có vẻ, càng ngày càng chính quy. Trước đó siêu duy sát gửi tin nhắn cho bạn bè trong trò chơi, không có nhắc nhở đang trong game này. Nhưng đây kỳ thật không phải là dấu hiệu tốt lành gì. Đã vào trò chơi không liên lạc được, Thời Cảnh lúc này logout rời khỏi trò chơi. Đánh giá lại thiên phú chơi game của Tô Lăng, Thời Cảnh cần phải làm một bản báo cáo thật tốt mới được. Nếu làm cho có lý lẽ, nỗ lực, đối phương có thể trực tiếp thăng cấp vào tổ thăm dò cao nhất cũng không chừng. Bíp, cảnh cáo, hệ thống an toàn đã bị phá hoại. Cảnh cáo, hệ thống an toàn đã bị phá hoại. Đèn báo động màu đỏ tuần hoàn nhấp nháy. Tiếng cảnh báo máy móc không ngừng lặp lại. Trong căn cứ tràn ngập cảm giác khoa học kỹ thuật, lượng lớn nhân viên đang hoảng loạn chạy trốn, thỉnh thoảng lại có tiếng nổ từ một nơi nào đó trong căn cứ truyền đến. Lực lượng vũ trang trong căn cứ, tay cầm súng tự động từ các hướng khác nhau lao về phía cổng căn cứ. Tiếng súng không ngừng vang lên, tiếng kêu thảm thiết cũng không dứt bên tai. Trong một phòng thí nghiệm, một đám nhân viên nghiên cứu khoa học mặc áo choàng trắng, điên cuồng ấn nút mở cửa phòng thí nghiệm. Đợi cửa mở, đám nhân viên nghiên cứu khoa học mặc áo choàng trắng này lập tức tản ra, chạy trốn về phía các hướng khác nhau của căn cứ. Thế nhưng, khi phần lớn nhân viên nghiên cứu khoa học trong phòng thí nghiệm đã chạy trốn, trong phòng thí nghiệm vẫn còn sót lại 2 bóng người. 2 bóng người này cũng mặc áo choàng trắng, đang chạy về phía cửa lớn phòng thí nghiệm, lại đột nhiên đứng vững thân hình. Sau đó giống như đại não có chút phát bệnh, dùng đầu lắc lư, nhấc tay nâng trán, hô hấp hỗn loạn. Một lát sau, 2 bóng người mặc áo choàng trắng này mới chậm rãi bình phục hô hấp, trạng thái ổn định lại. Ngay sau đó, 2 bóng người này chậm rãi ngẩng đầu, ánh mắt dò xét bốn phía. Chỉ có điều, 2 bóng người này khi đánh giá bốn phía, vẻ mặt lại khác nhau, một người vẻ mặt bình tĩnh, một người mặc dù trên mặt cũng bình tĩnh, nhưng tốc độ di chuyển ánh mắt lại rất nhanh, lộ ra vẻ bối rối. Sau khi vội vàng liếc nhìn cảnh vật xung quanh, ánh mắt của người này dừng lại ở người có vẻ mặt bình tĩnh, chậm rãi đánh giá hoàn cảnh xung quanh. Sau đó, liền nghe người này thăm dò gọi, "Đại thần." Người bình tĩnh dò xét xung quanh, nghe xong, vẻ mặt tự nhiên gật đầu, không hề dừng lại việc dò xét xung quanh. Hai người này không phải ai khác, chính là Tô Lăng và bánh bao lớn dấn thân vào. Lúc này, Tô Lăng vừa đánh giá cảnh vật xung quanh, tiêu hóa tin tức văn tự phản hồi từ năng lực bản thân toàn chi trong đầu, vừa hấp thu toàn bộ tin tức tình báo liên quan đến ván chơi này hiện lên trước mắt. Bối cảnh thời đại ván chơi này, khoa huyễn tiến hóa biến dị. Mô hình nhân vật người chơi ván chơi này, nhà nghiên cứu khoa học quái dị. Nhiệm vụ chính của người chơi ván chơi này, nghiên cứu ra hệ thống tiến hóa biến dị của thế giới này. Thời hạn nhiệm vụ ván chơi này là 10 năm trong phó bản, tỷ lệ tốc độ thời gian của khu vực trò chơi này là 1/200. Vượt quá thời hạn chưa hoàn thành nhiệm vụ coi là nhiệm vụ thất bại, bỏ mạng trong thời hạn nhiệm vụ coi là nhiệm vụ thất bại. Ván chơi này vì hình thức toàn cầu kích phát nhiệm vụ phụ trận doanh chiến, loại bỏ tất cả đội ngũ người chơi của phe địch, sẽ giành được thắng lợi của trận doanh chiến, ngược lại thì thất bại. Ván chơi này chia phe đỏ và phe xanh, tổng cộng có một đội ngũ phe xanh, tổng cộng có 6 đội ngũ phe đỏ. Đội ngũ của người chơi Tô Lăng hiện tại là phe xanh, phe địch là phe đỏ. Đánh giá cấp bậc trò chơi vòng trước của người chơi Tô Lăng là cấp S, đánh giá cấp bậc trò chơi bình quân của người chơi ván chơi này là cấp B. Cục diện trò chơi hiện tại đã bình ổn nhất định, không cần phương thức bảo hộ khác. Độ khó của ván chơi này là cấp độ thông thường, người chơi bỏ mạng hoặc thành công nghiên cứu ra hệ thống tiến hóa của thế giới này là kết thúc, không cần đợi thời hạn nhiệm vụ kết thúc. Kiểm tra thấy bảng thuộc tính một chiều của người chơi vượt qua người thường, đang cắm thuộc tính. Cắm hoàn tất. Trận doanh chiến. Nhìn tin tức tình báo mà hệ thống thế giới trò chơi này cung cấp, hai mắt Tô Lăng không khỏi hơi nheo lại. Hình thức toàn cầu quả thực không giống hình thức nhiều người bình thường. Không còn biến tất cả đội ngũ người chơi thành đối lập, mà xuất hiện phe đỏ và xanh. Bất quá, phe xanh chỉ có một đội ngũ của bọn họ, mà phe đỏ lại có 6 đội ngũ là sao? Đánh giá cấp bậc trò chơi bình quân của người chơi ván này là cấp B, mà hắn mang theo bánh bao lớn, người chơi cấp F này. Theo lý mà nói, độ khó của ván chơi này nên được tổng hợp, không nên xuất hiện cục diện một đội ngũ vs 6 đội ngũ mới đúng. Trừ khi, phần lớn đội ngũ người chơi của phe đối diện cũng giống như hắn, mang theo người chơi tân thủ để tổng hợp độ khó. Nhưng đánh giá cấp bậc bình quân của ván chơi này là cấp B, nếu đội ngũ người chơi đối diện đều giống như hắn, phần lớn đều mang theo người chơi tân thủ tổng hợp độ khó. Vậy người chơi cao thủ đối diện cho dù đều là cấp A cũng không thể kéo đánh giá cấp bậc bình quân của khu vực trò chơi này lên cấp B, cho nên cấp S à. Đây chính là nguyên nhân Tô Lăng nheo mắt lại. Chỉ có người chơi cao thủ trong đội ngũ người chơi đối diện, phần lớn đều là cấp S mới có thể tạo thành cục diện hiện tại. Bất quá, so với cách chơi mới trận doanh chiến dưới hình thức toàn cầu, Tô Lăng kỳ thật càng cảm thấy hứng thú với thế giới này. Thế giới khoa huyễn tiến hóa biến dị, đây quả thực là nói thẳng với người chơi,
Đây là thế giới tràn đầy bí ẩn sinh mệnh tiến hóa. Hơn nữa, từ nhiệm vụ chính cho hắn xem, tiến hóa biến dị của thế giới này vẫn tồn tại hệ thống có dấu vết rõ ràng. Điều này khiến Tô Lăng nảy sinh sự tò mò phi thường mãnh liệt. Mặt khác, tốc độ thời gian của thế giới này cũng được tiêu chú rõ ràng, 1/200. So với 1 giờ tương đương 1 ngày 1 giờ 24 phút trước đó, lần này tốc độ thời gian kéo dài hơn 8 lần. Nói cách khác, 1 giờ ở hiện thực tương đương với hơn 8 ngày ở đây. Tính ra, thời hạn nhiệm vụ 10 năm tương đương với 18, 19 ngày ở thế giới hiện thực. Mặc dù một ván chơi 18, 19 ngày cũng coi như là rất dài, nhưng ở thế giới này lại là 10 năm, điều này quả thực không thể quá hời. Nếu những người sắp chết tiến vào thế giới siêu duy sát, tương đương với có thể kéo dài tuổi thọ một cách biến tướng. Bất quá, Tô Lăng đối với tốc độ thời gian của siêu duy sát, kỳ thật trong lòng vẫn luôn có nỗi nghi hoặc. Đó chính là loại tốc độ thời gian khác biệt tỷ lệ này, thật sự sẽ không ảnh hưởng đến bản thân. Tô Lăng luôn tôn thờ một câu, tất cả quà tặng của vận mệnh đều đã được định giá trong bóng tối. Tốc độ thời gian khác biệt của siêu duy sát này, khẳng định cũng có cái giá trong bóng tối. Chỉ có điều, hiện tại Tô Lăng tạm thời còn chưa biết, hơn nữa cũng không có lựa chọn khác mà thôi. Nhưng theo việc không ngừng đào móc sự thần bí không biết của siêu duy sát, hắn tin tưởng sớm muộn có một ngày hắn sẽ phát hiện. Nghĩ đến đây, Tô Lăng không nghĩ nhiều nữa, bắt đầu chuyên tâm vào ván chơi này. Một căn cứ nghiên cứu nhân thể phi pháp à? Ngay khoảnh khắc dấn thân vào, năng lực bản thân toàn chi trong đầu Tô Lăng liền phản hồi thân phận nhân vật hiện tại thành tin tức văn tự. Hắn và đồng đội bánh bao lớn dấn thân vào nhân vật, là nhân viên nghiên cứu khoa học của một căn cứ nghiên cứu nhân thể phi pháp. Hai người dấn thân vào nhân vật đều là người châu Á. Nhân vật hắn dấn thân vào tên là Vương Viễn Lâm, mà nhân vật bánh bao lớn dấn thân vào tên là Long Phi. Lúc này, căn cứ nghiên cứu nhân thể phi pháp của bọn họ đang bị quân đội chính phủ công phá, đầu mục trong căn cứ đã sớm chạy trốn, để lại 1000 nhân viên nghiên cứu khoa học và lực lượng vũ trang tiến hành chống cự cuối cùng. Hiểu rõ những tin tức này, Tô Lăng không có bất kỳ bối rối nào. Khi vừa xem xét tin tức tình báo trước mắt, hắn cũng đã dò xét xong hoàn cảnh xung quanh. Hắn hiện tại đang ở trong một phòng thí nghiệm tràn ngập cảm giác khoa học kỹ thuật, đèn báo động màu đỏ không ngừng nhấp nháy, khiến ánh sáng trong cả phòng thí nghiệm cũng thay đổi sáng tối. Các loại dụng cụ tinh vi bày ra ở các vị trí khác nhau, một dãy bồn dinh dưỡng cùng quy cách dựa vào tường xây dựng, bên trong chứa đầy chất lỏng mờ đục, mà trong những chất lỏng không rõ này lại ngâm các loại khí quan, thân thể, thậm chí đầu, hoặc của người hoặc của động vật. Mà khoa trương hơn là, trên một bàn thí nghiệm trong phòng thí nghiệm, còn buộc chặt một người bị giải phẫu một nửa. Từng cảnh tượng đều biểu thị, trong căn cứ nghiên cứu nhân thể phi pháp này, bất luận là đầu mục hay nhân viên nghiên cứu khoa học, hoặc là lực lượng vũ trang, đều không phải là thứ tốt đẹp gì. Bất quá, những điều này không có quan hệ gì với Tô Lăng. Sau khi đánh giá xong cảnh vật xung quanh, hắn liền trong lòng hơi động, đi vào kho số liệu của phòng thí nghiệm, căn cứ vào tin tức kinh nghiệm nhân sinh của Vương Viễn Lâm mà hắn nhìn trộm được, bắt đầu thao tác lách cách. Bánh bao lớn, đồng đội bên cạnh thấy vậy, vội vàng đi theo. Đại thần, chúng ta không chạy à? Bánh bao lớn vừa cười bồi vừa nói, nhìn tình hình xung quanh, có vẻ tình cảnh của chúng ta không tốt lắm, trận doanh chiến chúng ta lại chỉ có một đội ngũ phe xanh, mà phe đỏ bên kia có 6 đội ngũ. Mặt khác, trình độ bình quân của người chơi ván này lại là cấp B. Càng nói, vẻ mặt của hắn không khỏi càng tuyệt vọng. Mặc dù bánh bao lớn không có năng lực bản thân toàn chi của Tô Lăng, cũng không biết tình huống cụ thể hiện tại, nhưng thân là người chơi, hắn cũng nhận được tin tức tình báo do hệ thống trò chơi cung cấp. Người biết chữ như hắn, xem hết những tin tức tình báo này liền trợn tròn mắt. Đây là bắt đầu địa ngục gì vậy? Hắn chỉ là một tân thủ cấp thấp, lần trước ôm đùi thời cảnh, kết quả gặp Tô Lăng. Cuối cùng không thu hoạch được gì không nói, còn lãng phí hơn một ngày. Lần này coi như ôm được cột trụ lớn hơn, nhưng bắt đầu này cũng quá địa ngục. Mặt khác, hắn mặc dù không biết hiện tại là tình huống như thế nào, nhưng những nhân viên nghiên cứu khoa học chạy trốn ngay từ đầu, còn có tiếng súng và tiếng kêu thảm thiết không ngừng vang lên bên ngoài, đều biểu thị tình cảnh của bọn họ phi thường không ổn. Có chút hoang mang lo sợ, hắn tự nhiên chỉ có thể hỏi Tô Lăng. Không cần, cậu muốn chạy thì cậu chạy trước đi. Tô Lăng đang không ngừng lách cách thao tác kho số liệu, nhẹ nhàng trả lời. Nhiệm vụ chính của thế giới này là để hắn nghiên cứu ra hệ thống tiến hóa biến dị của thế giới này, mà căn cứ nghiên cứu nhân thể phi pháp này, mặc dù không phải là người tốt lành gì, nhưng lại chứa đựng lượng lớn số liệu nghiên cứu nhân thể. Việc Tô Lăng đang làm chính là tải xuống những số liệu nghiên cứu nhân thể này. Về phần tiếng súng và tiếng kêu thảm thiết bên ngoài, có được 20 điểm lực lượng và nhanh nhẹn, hắn không quá để ý. Đại thần anh đã không đi, tôi sao có thể đi? Bánh bao lớn nghe Tô Lăng nói xong, vẻ mặt do dự một lát, nhưng chợt liền cười ngượng ngùng nói. Đã chơi qua rất nhiều ván trò chơi, hắn mặc dù cấp bậc đánh giá vẫn là tân thủ, nhưng cũng đang dần thoát khỏi hàng ngũ tân thủ. Đã lựa chọn ôm đùi Tô Lăng, hắn liền quyết định ôm đến cùng. Hắn đã là cấp bậc đánh giá thấp nhất, có thua thêm một ván cũng không có gì. Hơn nữa hắn thấy, Tô Lăng đã không đi trong tình huống này, như vậy khẳng định là có chỗ dựa. Bởi vậy, hắn quyết định cùng đối phương tiến thoái. Mà Tô Lăng nghe hắn nói xong, cũng không nói gì. Hắn chỉ tìm đối phương làm công cụ, tổng hợp độ khó trò chơi mà thôi.
Hệ thống ván chơi này lại không có bất kỳ hạn chế nào đối với hắn, bánh bao lớn, đồng đội này có cũng được mà không có cũng không sao. Bất quá, đối phương đã kiên trì ở bên cạnh, trong điều kiện có thể, hắn cũng sẽ không bỏ mặc đối phương. Cũng chính là lúc Tô Lăng tải xuống số liệu nghiên cứu nhân thể của căn cứ này trong phòng thí nghiệm. Trong căn cứ, một góc nào đó, hai người đàn ông da trắng vũ trang đầy đủ, tay cầm súng tự động, phía sau in chữ cảnh sát, đang đứng vững thân hình, không tiếp tục hành động. Leon đại thần, chúng ta làm sao bây giờ? Một trong hai người đàn ông da trắng nghi hoặc hỏi người đàn ông da trắng khác. Mà người da trắng được gọi là Leon nghe xong, hai mắt khẽ nheo lại, một giây sau đột nhiên rút súng lục từ ống quần, bắn một phát vào đùi người đàn ông da trắng hỏi hắn. Bằng, một tiếng súng vang lên, theo sau là một tiếng hét thảm. Người đàn ông da trắng đặt câu hỏi trong nháy mắt ngã xuống đất, phát ra từng trận kêu thảm. Mà lúc này, Leon mới chậm rãi thu súng ngắn lại, nói với người đàn ông da trắng ngã trên mặt đất, trận doanh chiến, chúng ta là phe đỏ, tổng cộng 6 đội ngũ, mà phe xanh chỉ có một đội ngũ. Ván chơi này lại không có bất kỳ hạn chế cân bằng nào đối với người chơi cấp S như ta, điều này chỉ có một khả năng, đó chính là người chơi trong đội ngũ phe xanh kia có thực lực địch nổi 6 đội ngũ của chúng ta. Hiện tại chúng ta đang ở một căn cứ, theo quan sát của ta vừa rồi, chúng ta đang cùng đội ngũ vũ trang tiến đánh căn cứ này. Bắt đầu như vậy, nhìn như chiếm tiên cơ, nhưng rất có thể tiềm ẩn nguy hiểm phi thường lớn. Cho nên, chúng ta tốt nhất rời khỏi đây trước, ra bên ngoài bí mật quan sát tình hình rồi tính. Bất quá, vô duyên vô cớ rời khỏi đám người, rất có thể bị coi là đào binh, điều này cũng sẽ khiến chúng ta ở vào cục diện bất lợi. Cho nên, trước hết ủy khuất cậu làm thương binh, sau đó tôi sẽ đưa cậu ra ngoài. Giải thích với người đàn ông da trắng đang kêu thảm, máu chảy ròng ròng ở đùi, Leon lúc này mới đỡ đối phương dậy, đi ra ngoài căn cứ. Vừa đi, hắn vừa lớn tiếng, có thương binh, bác sĩ ở đâu, đồng đội của ta bị thương. Vừa gọi, trong lòng hắn cũng đang phân tích tin tức tình báo do hệ thống cung cấp. Có thể khiến người chơi cấp S như hắn cùng với 5 đội ngũ khác chia làm cùng một phe đối kháng, sẽ là ai? Nhìn qua bảng toàn cầu, hắn trong nháy mắt nhớ tới hai vị xếp hạng phía trên ở bảng toàn cầu. Alex của Bạch Ưng Liên bang, hay là đạo pháp tự nhiên của Viêm quốc. Đây là ván chơi đầu tiên sau khi cập nhật phiên bản. Leon tự nhiên cũng không có giao phong với hai người xếp hạng thứ nhất và thứ hai này. Nhưng thân là người chơi cấp S duy nhất của đất nước, hắn xếp hạng thứ 7 trên bảng cấp S toàn cầu, đây coi như là vị trí tương đối trung tâm. Chỉ có như vậy, hắn vẫn bị chia vào phe đỏ trong 6 đội ngũ, điều này chỉ có thể nói rõ, người chơi trong đội ngũ phe xanh kia, hoặc là trong đội ngũ đều là người chơi cấp S có thứ hạng không kém hắn, hoặc là mang theo người chơi tân thủ có tổng hợp độ khó trò chơi, mà người chơi cao thủ duy nhất trong đó có thứ hạng trên bảng xếp hạng cao hơn hắn không ít. Đây là một vấn đề logic rất đơn giản. Mà người chơi có thể chơi đến trình độ cao thủ như bọn họ, tuyệt đối không thể tìm người chơi cao thủ tương tự tổ đội, điều đó sẽ chỉ khiến bọn họ nghênh đón độ khó cấp ác mộng. Bởi vậy, hắn mới phán đoán, đội ngũ duy nhất phe xanh kia rất có thể là người chơi cấp S xếp hạng thứ nhất hoặc thứ hai. Thứ ba đều kém một chút. Dù sao phe đỏ bọn họ có 6 đội ngũ, hơn nữa đánh giá cấp bậc bình quân của ván chơi này vẫn là cấp B. Bất quá, đây chỉ là phán đoán sơ bộ của hắn trong tình huống tạm thời không rõ ràng tình hình của 5 đội ngũ người chơi khác. Đợi sau khi hiểu rõ 5 đội ngũ người chơi phe đỏ, hắn mới có thể đưa ra phán đoán hữu hiệu nhất về bố trí của đội ngũ duy nhất phe xanh. Mà đối với thế giới trò chơi mới này, Leon tạm thời không rõ ràng tình hình, tự nhiên không thể tùy tiện đi theo đại quân xông vào trong căn cứ. Tầm quan trọng của thông tin, phàm là người chơi cao thủ đều biết. Bởi vậy, hắn mới đột nhiên nổ súng, làm đồng đội bị thương, lấy danh nghĩa hộ tống thương binh rời khỏi đây, để quan sát bên ngoài. Đây chính là tất cả những ý tưởng xuất hiện trong lòng Leon trong nháy mắt vừa rồi. Sự thật chứng minh, quyết định này của hắn là đúng. Căn cứ, trong phòng thí nghiệm. Cậu ở đây trông chừng, đợi số liệu bên trong tải xuống xong, liền lấy ổ cứng ra ngoài tìm tôi. Trong phòng số liệu, dưới sự thao tác của Tô Lăng, số liệu nghiên cứu nhân thể trong phòng thí nghiệm của căn cứ này bắt đầu tải xuống. Chỉ thấy trên màn hình máy tính trong phòng số liệu, một thanh tiến độ tải xuống, đang từ 0% bắt đầu, chậm rãi tiến về phía 100%. Khi tiến độ đến 35%, Tô Lăng nói với bánh bao lớn, đồng đội bên cạnh. Bánh bao lớn nghe xong ngẩn người, nhìn Tô Lăng hỏi, vậy đại thần anh, đi đâu? Hắn có chút sợ Tô Lăng ném hắn một mình ở đây, sau đó mình chạy trốn. Không nghe thấy tiếng súng bên ngoài càng ngày càng gần bên này à? Tô Lăng nhàn nhạt liếc nhìn bánh bao lớn, trả lời, ta đi ngăn cản những người bên ngoài tới. Hô hô hô, ra là vậy, vậy đại thần anh cẩn thận chút nhé. Bánh bao lớn nghe Tô Lăng nói xong, lập tức lại bồi cười nói. Tiếng súng bên ngoài xác thực càng ngày càng gần bên này. Chỉ có điều, vừa rồi bánh bao lớn vì quá khẩn trương, lực chú ý đều tập trung vào việc Tô Lăng mân mê bàn điều khiển trong phòng số liệu, nên không chú ý. Bây giờ được Tô Lăng nhắc nhở, bánh bao lớn lập tức cũng nghe thấy. Tô Lăng nghe xong, không để ý đến đối phương nữa, cất bước đi ra khỏi phòng số liệu, đi về phía ngoài phòng thí nghiệm. Rất nhanh, Tô Lăng liền đi đến hành lang ngoài phòng thí nghiệm, đứng vững thân hình, hai tay đút trong túi áo choàng trắng, nhìn về phía cuối hành lang phía trước, lẳng lặng chờ đợi.
Đột đột đột, tiếng súng Tiểu Liên dần dần đến gần. Theo mỗi lần tiếng súng Tiểu Liên đột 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 vang lên, còn có từng tiếng kêu thảm. Bất quá, càng đến gần bên này, tần suất tiếng kêu thảm thiết càng ngày càng ít, chứng tỏ lực lượng phòng ngự trong căn cứ cũng dần giảm bớt. Cuối cùng, thậm chí không còn tiếng súng Tiểu Liên nổ và tiếng kêu thảm thiết, chỉ có tiếng bước chân dồn dập. Theo tiếng bước chân dồn dập truyền đến, Tô Lăng, người đang đút hai tay trong túi áo choàng trắng, cũng chậm rãi rút tay ra. Một lúc sau, một đội quân vũ trang đầy đủ, tay cầm súng tự động, rẽ vào từ cuối hành lang phía trước. Giơ tay lên. Đội ngũ này vừa rẽ vào, nhìn thấy Tô Lăng đứng giữa hành lang, mặc áo choàng trắng, binh sĩ dẫn đầu lập tức lớn tiếng quát. Tô Lăng cũng phối hợp chậm rãi giơ hai tay lên. Theo động tác Tô Lăng chậm rãi giơ hai tay lên, đội quân đối diện cũng toàn bộ rẽ vào hành lang này. Khi đội quân này toàn bộ tiến vào hành lang, Tô Lăng bỗng nhiên nhàn nhạt mở miệng, xem ra quân đội chính phủ thế giới này cũng không phải thứ tốt đẹp gì. Ngay trong khoảnh khắc vừa rồi, Tô Lăng đã nhìn trộm toàn bộ tin tức kinh nghiệm của tất cả mọi người trong đội quân này. Đội quân này trực thuộc quân đội chính phủ thế giới, tên là đội đột kích báo săn. Lần này tiến đánh căn cứ nghiên cứu nhân thể phi pháp này, nhìn như là sư đoàn chính nghĩa, nhưng kỳ thật nhiệm vụ nhận được lại là bắt sống nhân viên nghiên cứu khoa học trong căn cứ này, còn có những thể thí nghiệm còn sống trong căn cứ. Quân đội chính phủ thế giới này, kỳ thật cũng đang bí mật tiến hành nghiên cứu nhân thể phi pháp. Bất luận là trong căn cứ hay là đội quân chính phủ bên ngoài, đều không có người tốt. Nghĩ đến đây, động tác Tô Lăng chậm rãi giơ tay lên cũng theo đó khựng lại. Muốn làm gì? Giơ tay lên. Thấy động tác giơ tay của Tô Lăng dừng lại, binh sĩ trong đội quân này, đi đầu đã đến gần trước mặt Tô Lăng, lập tức lại lớn tiếng quát tháo. Thế nhưng, lần này, Tô Lăng lại không để ý đến hắn nữa. Chỉ thấy bàn tay phải giơ lên một nửa của Tô Lăng, bỗng nhiên tung ra một quyền, bành, theo một tiếng nổ vang. Luồng khí lưu màu trắng sắc bén dày đặc theo nắm đấm của Tô Lăng bỗng nhiên bắn ra, quét sạch hành lang nhỏ hẹp này. Tên lính quát tháo Tô Lăng đồng tử co rút lại, hướng chọn luồng khí lưu màu trắng sắc bén này cắt chém qua. Phốc phốc, phốc phốc, phốc phốc. Từng tiếng lợi khí cắt vào da thịt vang lên. Trên thân tên lính quát tháo Tô Lăng, trong nháy mắt bị luồng khí lưu màu trắng sắc bén cắt chém ra từng vết thương, máu tươi từ đó bắn ra bốn phía. Áo chống đạn có thể ngăn chặn lực xung kích của đạn, nhưng dưới luồng khí lưu màu trắng sắc bén, lại không khác gì vải vóc bình thường. Mà ngay giây sau khi tên lính quát tháo Tô Lăng bị khí lưu màu trắng cắt xuống, ở phía sau tên lính này, đội quân chen trúc trong hành lang cũng đồng loạt bị quyền phong quét sạch. Phốc phốc, phốc phốc, phốc phốc. Đột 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 thình thịch. Từng tiếng lợi khí cắt vào da thịt, theo sau là từng dòng máu tươi bắn ra. Có binh sĩ bị khí lưu màu trắng cắt trúng gân tay, ngón tay mất khống chế, bóp cò súng Tiểu Liên, trong hành lang nhỏ hẹp này nổ súng loạn xạ. Mà đầu sỏ của tất cả những chuyện này, sau khi tung ra một quyền, liền nhìn cũng không nhìn, quay người đi vào trong phòng thí nghiệm. Phòng thí nghiệm, trong phòng số liệu. Vì ở gần như chỉ cách một lớp tường, Bánh Bao Lớn nghe thấy rất rõ tiếng binh sĩ quát tháo bên ngoài. Nhưng không lâu sau, bên ngoài lại truyền đến tiếng quát tháo lớn. Ngay sau đó, là một trận âm thanh chói tai bén nhọn, rồi đến tiếng súng Tiểu Liên đột đột đột. Điều này không khỏi khiến Bánh Bao Lớn vô cùng khẩn trương, trong đầu tưởng tượng đủ loại chuyện đã xảy ra bên ngoài. Mãi đến khi thấy Tô Lăng bình yên đi vào, Bánh Bao Lớn lúc này mới thở phào nhẹ nhõm. Tải xuống xong chưa? Tô Lăng đi tới, mở miệng hỏi. Bánh Bao Lớn nghe xong, vội vàng nhìn máy tính trước mặt, sau đó hướng về phía Tô Lăng ngoài phòng số liệu hô to, 73% rồi, còn kém 27%. Tô Lăng ở cửa phòng thí nghiệm nghe xong, gật đầu nhẹ, xoay người lại đi ra khỏi phòng thí nghiệm. Lúc này, tiếng súng trong hành lang đã dừng lại. Khi Tô Lăng đi tới, liền thấy đội quân kia trong hành lang đã nằm ngổn ngang, tất cả mọi người đều như bị thiên đao vạn quả. Trên thân khắp nơi đều là vết thương da chóc thịt bong, máu tươi bắn tung tóe khắp hành lang, mùi máu tươi nồng đậm dần tràn ngập. Không phải tất cả mọi người đều đã chết, nhưng dù những người không chết kia cũng hấp hối, rất nhanh cũng sẽ chết vì mất máu quá nhiều. Đối với điều này, Tô Lăng vẻ mặt lạnh nhạt, không quá để ý. Người bình thường đối mặt với thuộc tính thân thể gấp 20 lần, quả thực không có chút sức chống cự nào. Nhìn một màn máu tanh trước mắt, Tô Lăng thầm nói một câu, sau đó lại đút hai tay vào trong túi áo choàng trắng, canh giữ phía trước, phòng bị có người đến. Bất quá, cũng không biết là Tô Lăng may mắn, hay là quân đội chính phủ may mắn, mãi đến khi trong phòng thí nghiệm truyền đến tiếng tải xong rồi của Bánh Bao Lớn, bên này cũng không có ai đến nữa. Đại thần, tải xong rồi. Bánh Bao Lớn vẻ mặt cao hứng cầm một ổ cứng đi ra khỏi phòng thí nghiệm, đi đến bên cạnh Tô Lăng, đưa cho Tô Lăng. Nhưng một lúc sau, Bánh Bao Lớn liền thấy thi thể nằm ngang dọc trong hành lang, máu chảy thành sông, lập tức không nhịn được oẹ một tiếng nôn khan. Chỉ là người chơi cấp thấp, trước khi ôm đùi Thời Cảnh và Tô Lăng, trò chơi nặng đô nhất mà Bánh Bao Lớn chơi cũng chỉ là loại cầu sinh hoang dã, cầu sinh đảo hoang, ăn chút côn trùng, chưa từng thấy qua cảnh tượng thế này. Tô Lăng khi đối phương nôn mửa, nhận lấy ổ cứng đưa tới, nhét vào túi áo khoác trắng, quay người đi về phía hành lang khác. Bánh Bao Lớn đang nôn thấy vậy, vội vàng ngừng nôn, dùng áo khoác trắng lau miệng, rồi nhanh chóng đi theo Tô Lăng, vẻ mặt bồi cười hỏi, đại thần, chúng ta bây giờ đi đâu? Rời khỏi đây trước, thu thập thông tin tình báo về thế giới này.
Tô Lăng liếc nhìn hắn, trả lời. Mặc dù Tô Lăng có năng lực bản thân toàn tri, sau khi dấn thân vào ván chơi này, liền đại khái biết được tình cảnh và tình huống hiện tại, nhưng Tô Lăng tự nhiên không thể bộc lộ ra. Cho nên, Tô Lăng phải ra vẻ tiến hành thu thập thông tin tình báo về thế giới này. Điều này không chỉ là làm cho bánh bao lớn, đồng đội này nhìn, mà còn là cho hệ thống trí tuệ nhân tạo của chính phủ siêu duy sát nhìn, để lừa gạt đối phương. Ra là vậy. Bánh bao lớn nghe Tô Lăng nói, liền vội vàng gật đầu tỏ vẻ hiểu rõ. Trước kia, khi bánh bao lớn đi theo thời cảnh cũng làm như vậy, đi đến thư viện thành phố trước để thu thập thông tin liên quan đến thế giới trò chơi. Bởi vậy, thấy Tô Lăng cũng làm như vậy, bánh bao lớn cũng không thấy kỳ quái, chỉ cho rằng đây là điểm giống nhau giữa những người chơi cao thủ. Bất quá, theo hai người đi thẳng dọc hành lang, lại không tìm được lối ra, ngược lại đi đến từng gian phòng kín phảng phất như nhà giam, đồng thời trong những phòng kín này đều ít nhiều giam giữ người. Bánh bao lớn nghi hoặc nói, đại thần, có phải chúng ta đi nhầm hướng rồi không? Bên này giống như không phải lối ra, giống như là nơi giam giữ người ở đây. Nói chuyện, bánh bao lớn cũng đánh giá những phòng kín hư hư thực thực nhà giam này. Chỉ thấy những phòng kín này ở phía đối diện hành lang đều là một khối thủy tinh công nghiệp trong suốt, phô bày toàn bộ tình hình của những người bị giam giữ bên trong. Mà ở bên trong cũng chỉ có một chiếc giường khung sắt đơn giản. Tô Lăng và bánh bao lớn cùng nhau đi tới, chỉ thấy phần lớn những phòng kín này giam giữ đều là đàn ông và phụ nữ trưởng thành, thường ở độ tuổi tráng niên, có đủ 4 loại màu da trắng, đen, vàng, nâu. Những người này hoặc nằm trên giường sắt, nhìn chằm chằm trần nhà ngẩn người, hoặc ngồi trong góc phòng kín, nhắm mắt dưỡng thần, hoặc là chống đẩy, gập bụng, rèn luyện thân thể, thậm chí trực tiếp không quan tâm bắt đầu chơi trò chơi di động nguyên thủy nhất. Những người này sau khi thấy Tô Lăng đến, biểu hiện cũng khác nhau. Có người đứng dậy nhào tới, hai tay đập vào thủy tinh công nghiệp, phát ra tiếng gầm thét chửi rủa. Mà có người thì đi đến trước thủy tinh công nghiệp, thăm dò nói chuyện. Cũng có một bộ phận chỉ đơn giản liếc nhìn hai người, sau đó liền không để ý nữa. Tô Lăng vừa chậm rãi đi trên hành lang này, vừa hờ hững đáp lại lời của bánh bao lớn, nói: "Đi nhầm hướng không phải cũng rất bình thường sao? Ta và cậu cùng nhau đến thế giới này, tìm nhầm lối ra rất kỳ quái sao?" "Cũng phải." Nghe Tô Lăng nói, bánh bao lớn cười gượng nói. Nhưng trên thực tế, Tô Lăng tự nhiên không thể đi nhầm đường. Sau khi nhìn trộm tin tức kinh nghiệm của nhân vật dấn thân vào, Tô Lăng mặc dù không nói là rõ như lòng bàn tay đối với căn cứ này, nhưng vẫn biết lối ra ở đâu. Tô Lăng cố ý đi nhầm, cố ý đi về phía bên này. Sau khi lấy được số liệu nghiên cứu nhân thể của căn cứ này, hiểu rõ thế giới này, đồng thời biết nhiệm vụ của đội đột kích báo săn của quân đội chính phủ, Tô Lăng cũng muốn xem thể thí nghiệm sống bị giam giữ trong căn cứ này rốt cuộc có gì đặc biệt. Cố gắng có thể từ những thể thí nghiệm sống này nhìn trộm được một chút bí ẩn tiến hóa biến dị của thế giới này cũng không chừng. Bất quá, đi dọc theo con đường này, những người đàn ông và phụ nữ trưởng thành bị giam giữ trong phòng kín này, dường như đều không phải là thể thí nghiệm sống. Khi những người này nhìn Tô Lăng, cùng Tô Lăng sinh ra liên quan. Tô Lăng nhìn trộm tin tức kinh nghiệm của những người đàn ông và phụ nữ trưởng thành này, phát hiện những người này đều là mới bị căn cứ bắt về không lâu. Phần lớn đều chưa kịp tiến hành thí nghiệm. Chỉ có một số ít vì ý đồ phản kháng hoặc không phục tùng quản giáo, bị đánh đập. Tô Lăng vừa đi, vừa xem xét tin tức kinh nghiệm của những người này. Rất nhanh, khi nhìn thấy tin tức kinh nghiệm của một người trong đó, bước chân của Tô Lăng khựng lại, sau đó chậm rãi lùi lại mấy bước, đứng trước một phòng kín. Tiếp theo, Tô Lăng quay đầu, xuyên qua thủy tinh công nghiệp của phòng kín này, nhìn vào người bên trong. Chỉ thấy trong phòng kín này, giam giữ một cậu bé da vàng, nhìn khoảng 10 tuổi. Khác với những phòng kín xung quanh, trong phòng kín này có thêm một chiếc vòng sắt lớn khảm vào tường kim loại. Vòng sắt có một sợi xích sắt chốt vào, đầu sợi xích sắt này kéo dài ra, đồng thời chốt vào cổ chân của cậu bé. Sự đối đãi khác biệt này quá mức rõ ràng. Bất quá, nguyên nhân Tô Lăng lùi lại không phải vì điều này, mà là vì cậu bé da vàng này khi Tô Lăng đi ngang qua, nhìn Tô Lăng, cùng Tô Lăng sinh ra liên quan. Tô Lăng từ tin tức kinh nghiệm của đối phương nhìn trộm được, cậu bé da vàng này chính là một thể thí nghiệm sống. Lúc này, cậu bé da vàng trong phòng kín đang yếu ớt nằm sấp trên mặt đất, sắc mặt tái nhợt, thân thể hơi run rẩy. Ở cổ chân bị xích sắt buộc, đã trở nên máu thịt be bét, rõ ràng trước đó đã giãy giụa kịch liệt. Khi Tô Lăng và bánh bao lớn lùi đến trước thủy tinh công nghiệp phòng kín của cậu bé dù phi thường yếu ớt, nhưng vẫn ánh mắt hung ác nhìn hai người. Ở đây lại còn giam giữ trẻ con. Thấy cậu bé trong phòng kín, bánh bao lớn kinh ngạc. Vừa rồi lực chú ý của bánh bao lớn đều tập trung trên người Tô Lăng, đối với tình hình xung quanh chỉ tùy ý liếc nhìn, lại thêm thấy được một màn máu tanh vừa rồi, nôn đến dạ dày khó chịu, cho nên một lòng chỉ muốn rời đi, không quá chú ý những người bị giam giữ trong phòng kín xung quanh. Chỉ là ngay từ đầu, liếc nhìn những người bị giam giữ xung quanh, lưu lại ấn tượng giam giữ đều là đàn ông và phụ nữ trưởng thành. Mãi đến khi Tô Lăng bỗng nhiên dừng lại lùi lại, đi đến trước phòng kín này, bánh bao lớn mới phát hiện trong số đông người bị giam giữ, lại còn có một đứa bé. Lúc này, bánh bao lớn liền muốn thả cậu bé bên trong ra, ở hiện thực, bánh bao lớn cũng có con, hơn nữa vừa vặn cũng xấp xỉ tuổi này. Thấy thảm trạng của cậu bé, là một người cha, bánh bao lớn không khỏi đồng cảm, trong nháy mắt thay vào tình huống nếu là con mình, đau lòng không chịu nổi. Nhưng bất đắc dĩ,
Nhìn bức tường trơn bóng, bánh bao lớn nhất thời lại có chút không biết làm thế nào. Muốn tìm thứ gì đó đập vỡ thủy tinh công nghiệp, trong hành lang lại không có gì. Sao ngay cả bình chữa cháy cũng không có, phòng cháy không đạt tiêu chuẩn. Tìm một vòng không tìm được đồ vật, bánh bao lớn nghiến răng, trong tay bỗng nhiên xuất hiện một tấm thẻ. Đây là tấm thẻ vũ khí dao phay mà bánh bao lớn dựa vào tiền riêng dành dụng hàng ngày khi nấu cơm mua thức ăn, từng chút tích cóp, lén lút mua sắm. Một lúc sau, liền thấy tấm thẻ trong tay bánh bao lớn biến mất, một con dao phay xuất hiện trong tay bánh bao lớn. Sau đó, liền thấy bánh bao lớn đi đến trước thủy tinh công nghiệp, bắt đầu dùng dao phay trong tay đập vào góc cạnh của thủy tinh công nghiệp. Bánh bao lớn đang lợi dụng kiến thức thoát hiểm xe buýt học được ở hiện thực để cứu người. Nhưng cực kỳ đáng tiếc, bánh bao lớn làm như vậy căn bản không có tác dụng gì, chỉ phát ra tiếng cộc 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 ồn ào, khiến cậu bé bên trong không khỏi càng thêm nóng nảy. Mà khi bánh bao lớn đang loay hoay, trong phòng kín phía sau lại truyền đến một tiếng giễu cợt. Đừng phí sức, đây là kính chống đạn dày, tiểu quái vật bên trong còn không đánh tan được, huống chi các ngươi. Trong những phòng kín hai bên hành lang này, có hiệu quả cách âm rất tốt. Bất quá, khi ở rất gần, vẫn có thể nghe được một chút âm thanh. Nghe tiếng giễu cợt truyền đến từ phía sau, bánh bao lớn lập tức nhíu mày quay đầu, phát hiện là một gã đàn ông da trắng hippie, dáng người cao lớn cường tráng, đeo khuyên mũi bông tai, trên thân có hình xăm. Bánh bao lớn lúc này định mở miệng nói gì đó, nhưng lúc này, Tô Lăng đã ra tay. Không mượn bất kỳ công cụ vũ khí nào, cũng không tìm kiếm chốt mở, mà chỉ đơn giản tung ra một quyền, bùm, một tiếng nổ vang bỗng nhiên bùng phát. Kính chống đạn dày ầm vang vỡ vụn thành từng mảnh như mạng nhện. Bất quá, bên trong kính chống đạn có một lớp keo dán, kính chống đạn tiếp nhận một quyền với 20 điểm lực lượng của Tô Lăng, dù vỡ thành từng mảnh, nhưng vẫn là một thể hoàn chỉnh, chỉ là lõm sâu xuống một hố, xung quanh khảm nạm không chịu nổi gánh nặng, tách ra khỏi khung, cuối cùng đổ vào trong phòng kín. Một màn kinh khủng này, trong nháy mắt khiến bánh bao lớn lâm vào thất thần, quên mất điều muốn nói. Mà ở phía sau, gã đàn ông da trắng hippie phát ra tiếng giễu cợt, toàn thân ngây ra như phỗng. Không riêng gì tên đàn ông da trắng này, một quyền này của Tô Lăng cũng đồng dạng thu hút tất cả những người bị giam giữ gần đó. Những người này đầu tiên là không thể tưởng tượng nổi nhìn một màn này. Một lúc sau, từng người điên cuồng bình thường nhào tới kính chống đạn phòng kín, không ngừng đập vào kính chống đạn, phát ra các loại tiếng cầu xin lớn. Mau cứu ta, van cầu ngươi, mau cứu ta ra ngoài, chỉ cần ngươi có thể cứu ta ra ngoài, ta có thể cho ngươi rất nhiều tiền. Anh đẹp trai, van cầu anh đưa em ra ngoài. Chỉ cần có thể rời khỏi đây, em tùy anh thế nào cũng được, ba thông đều không thành vấn đề. Gã đàn ông da trắng vốn giễu cợt, kết quả tận mắt thấy một quyền kinh khủng này của Tô Lăng, cũng như tỉnh mộng, từ trạng thái ngây ra như phỗng thoát ra, vội vàng cũng gia nhập vào cầu cứu. Chỉ thấy hắn khóc ròng ròng quỳ xuống đất cầu xin, van cầu anh cứu tôi ra ngoài. Trong nhà tôi còn có 3 đứa con vừa mới sinh không lâu cần nuôi. Vợ tôi hiện tại còn mang thai đứa thứ tư, cô ấy một mình chăm sóc không nổi, cầu xin anh. Thế nhưng, mặc cho những người này phía sau cầu cứu thế nào, Tô Lăng lại đều không thèm để ý. Sau khi một quyền đánh nát kính chống đạn, Tô Lăng trực tiếp đi vào trong phòng kín, đi đến trước mặt cậu bé kia. Cậu bé kia vốn ánh mắt hung ác nhìn hai người, nhưng khi thấy Tô Lăng tùy ý một quyền liền đem kính chống đạn mà cậu bé vô luận thế nào cũng không đánh tan được, thậm chí ngay cả một vết tích cũng khó mà lưu lại, đánh nát, toàn thân cậu bé đều bị dọa ngây người. Chỉ có thử qua không biết bao nhiêu lần, đồng thời khí lực đã vượt xa người thường như cậu bé, mới hiểu được tấm kính kia kiên cố đến mức nào. Trong lòng cậu bé, tấm kính kia gần như không thể phá vỡ. Chỉ có một tấm kính gần như không thể phá vỡ như vậy, lại bị một quyền đánh nát, rơi khỏi khung. Trong lúc nhất thời, trong lòng cậu bé không biết rung động đến mức nào. Cậu bé bị xích sắt buộc vào cổ chân, cứ ngây ngốc nhìn Tô Lăng đi tới, đi đến trước mặt mình, trên mặt và trong lòng dư chấn vẫn chưa tan. Mãi cho đến khi Tô Lăng chậm rãi mở miệng nói chuyện. Muốn có được lực lượng giống như ta không? Tô Lăng đứng trên cao nhìn xuống cậu bé, nhìn cậu bé, nhàn nhạt hỏi, muốn bảo vệ người mình muốn bảo vệ không? Cậu bé nghe xong, ánh mắt ngây ngốc dần dần ngưng tụ, sau đó dần trở nên sắc bén. Trong trạng thái suy yếu, cậu bé gần như dùng hết sức lực toàn thân phát ra một tiếng khàn khàn trả lời, muốn. Rất tốt, Tô Lăng từ tốn nói, đi theo ta, ngươi liền có thể có được lực lượng ngươi mong muốn. Dứt lời, Tô Lăng liền cúi người xuống, giơ tay lên, lấy tay làm đao, xoẹt vung ra tàn ảnh, một nhát chém vào sợi xích sắt buộc cổ chân cậu bé. Keng, theo một tiếng vang, sợi xích sắt buộc cổ chân cậu bé đứt lìa. Sau đó, Tô Lăng liền đứng dậy rời khỏi phòng kín, không nhìn cậu bé nữa. Mà cậu bé nằm sấp, cúi đầu nhìn sợi xích sắt buộc chân mình, nhưng lúc này lại bị chặt đứt, lại nhìn bóng lưng Tô Lăng rời đi. Trong trạng thái suy yếu, cậu bé lại bộc phát ra tiềm lực kinh người, từ dưới đất chậm rãi bò dậy, sau đó từng bước một, tập tễnh đi ra khỏi phòng kín, đi theo sau lưng Tô Lăng. Bánh bao lớn bên cạnh thấy vậy, thân là một người cha, đau lòng muốn đưa tay ra đỡ, nhưng lại bị cậu bé quật cường né tránh. Trong đầu Tô Lăng, năng lực bản thân toàn chi phản hồi toàn bộ tình hình phía sau, Tô Lăng không quay đầu lại nhàn nhạt mở miệng, nếu ngươi đã quyết định đi theo ta, vậy bất luận ngươi trước kia tên là gì, sau này ở bên cạnh ta, tên của ngươi là Nanh, răng nanh của răng.
Rõ chưa? Rõ ràng. Cậu bé lại phát ra thanh âm khàn khàn, trả lời. Nghe vậy, Tô Lăng lúc này mới hài lòng xoay người lại, nhìn đối phương, nhàn nhạt hỏi, tốt. Vậy, Nanh, bây giờ ngươi muốn làm nhất điều gì? Cậu bé nghe xong, gần như không chút suy nghĩ lớn tiếng nói, cứu em gái ta, có thể. Tô Lăng nghe xong, gật đầu nhẹ, bất quá ngươi nhớ kỹ, hôm nay ta cứu được ngươi và em gái ngươi, vậy hai anh em các ngươi mỗi người thiếu ta một mạng. Nhớ không? Nhớ kỹ. Cậu bé, không, Nanh vẻ mặt trịnh trọng gật đầu trả lời. Thấy cậu bé gật đầu xong, Tô Lăng cũng không nói thêm lời nào, chỉ đơn giản nói một câu, phía trước dẫn đường. Sau đó, liền thấy cậu bé đi phía trước, bắt đầu dẫn đường. Đại thần, có cứu bọn họ không? Bánh bao lớn bên cạnh bỗng nhiên nhỏ giọng hỏi. Nói xong, bánh bao lớn liếc nhìn gã đàn ông da trắng hippie đang khóc ròng ròng quỳ cầu xin tha mạng phía sau. Tô Lăng nghe vậy, biết đối phương là sau khi nghe gã đàn ông da trắng kia cầu xin tha thứ, động lòng trắc ẩn. Nhưng Tô Lăng đã sớm cùng gã đàn ông da trắng hippie kia sinh ra liên quan, lại biết rõ gã đàn ông da trắng hippie này chẳng qua là thấy bọn họ cứu được cậu bé 10 tuổi kia. Thế là liền nghĩ ra một lý do liên quan đến con cái, cầu xin bọn họ cứu mà thôi. Trên thực tế, gã đàn ông da trắng hippie này chẳng qua là một gã đàn ông độc thân ăn chơi trác táng. Huống hồ, coi như đối phương thật sự như trong lời cầu xin, vậy cũng không có quan hệ gì với Tô Lăng. Tô Lăng cứu cậu bé kia chẳng qua là vì đối phương là thể thí nghiệm sống, cứu đối phương xong thuận tiện cho Tô Lăng nghiên cứu hệ thống tiến hóa biến dị của thế giới này mà thôi. Thế là, chỉ thấy Tô Lăng vẻ mặt nhàn nhạt liếc qua bánh bao lớn, hỏi ngược lại một câu, cậu cảm thấy hắn bộ dạng này giống như là một người cha sao? Bánh bao lớn nghe xong, lập tức á khẩu không trả lời được. Còn nữa, lần sau lại động lòng trắc ẩn thánh mẫu này, cậu liền tự mình hành động. Để lại một câu nói, Tô Lăng không để ý đến bánh bao lớn nữa, cất bước đi theo cậu bé dẫn đường phía trước. Bánh bao lớn ngượng ngùng cười một lát, cuối cùng vẫn không để ý đến những người cầu xin tha mạng trong các phòng kín kia, đuổi theo. Dưới sự dẫn đường của cậu bé, bọn họ đầu tiên quay về đường cũ, đi đến phòng thí nghiệm trước đó. Đi ngang qua phòng thí nghiệm, Tô Lăng gọi bánh bao lớn vào lấy chút thức ăn nước uống cho cậu bé, để cậu bé bổ sung nước và năng lượng. Cậu bé không từ chối, ngấu nghiến ăn hết thức ăn nước uống, người quả nhiên cũng không còn suy yếu như vậy. Trong lúc đó, ba người lại đi ngang qua nơi Tô Lăng dùng quyền phong xoắn giết đội đột kích báo săn kia đến máu chảy thành sông. Bánh bao lớn lại lần nữa nhìn thấy một màn máu tanh, vẫn không nhịn được khó chịu trong dạ dày. Ngược lại cậu bé kia vẻ mặt tự nhiên, không sợ hãi cảnh tượng máu tanh. Rất nhanh, dưới sự dẫn đường của cậu bé, ba người xuyên qua từng hành lang, đi đến một khoảng không gian rộng lớn. Khoảng không gian rộng lớn này bày các loại thiết bị và dụng cụ dùng để kiểm tra. Tô Lăng từ kinh nghiệm của cậu bé nhìn ra được, nơi này ngày thường có rất nhiều nhân viên nghiên cứu khoa học mặc áo choàng trắng, nhưng bây giờ lại không thấy đâu. Cậu bé không dừng lại, trực tiếp xuyên qua khu vực này, đi vào một hành lang khác. Ngay sau đó, theo hành lang này dần đi sâu vào, vẻ mặt tự nhiên trên mặt cậu bé cũng dần hiện lên vẻ mong đợi. Thấy cảnh này, Tô Lăng rõ ràng, hẳn là sắp đến. Nhưng lúc này, đột, tiếng súng, tiếng kêu thảm thiết, bắt đầu từ xa đến gần không ngừng truyền đến. Nghe thấy những tiếng súng và tiếng kêu thảm thiết này, cậu bé đi phía trước sắc mặt bỗng nhiên thay đổi, không lo đến vết thương ở cổ chân, cả người tăng tốc chạy, tốc độ nhanh chóng, giống như báo săn bình thường. Trong nháy mắt, liền biến mất ở cuối hành lang. Hả? Tô Lăng thấy vậy, lập tức nhíu mày. Trách không được phòng thí nghiệm bên kia chỉ có một đội quân đến, hóa ra đều đến bên này. Sau khi Tô Lăng giải quyết đội quân kia, liền không thấy đội quân chính phủ nào khác. Tô Lăng vốn đang cảm thấy kỳ quái, nhưng bây giờ nghe những tiếng súng và tiếng kêu thảm thiết này, lập tức hiểu rõ. Bất quá, hiểu thì hiểu, thân hình Tô Lăng vẫn không nhanh không chậm. Chỉ là người bình thường, cho dù cầm súng tiểu liên, đến bao nhiêu Tô Lăng cũng không thèm để ý. Nhưng rất nhanh, càng đến gần, lông mày của Tô Lăng đã từ từ cau lại. Theo tiếng súng và tiếng kêu thảm thiết vốn mơ hồ dần rõ ràng, Tô Lăng phát hiện sự phân bố của những tiếng súng và tiếng kêu thảm thiết này có chút vấn đề. Không phải là loại phe phái rõ ràng, một bên nổ súng, một bên kêu thảm, mà là phi thường hỗn loạn, tiếng súng và tiếng kêu thảm thiết lẫn lộn, cùng trong một khu vực. Tô Lăng nghe vào tai, cho Tô Lăng cảm giác là phía trước đang phát sinh một trận đại hỗn chiến. Không đúng, đầu mục của căn cứ này đã chạy trốn, lực lượng phòng ngự cũng rút đi hơn phân nửa, theo lý mà nói không thể xuất hiện tình huống đại hỗn chiến này mới đúng. Trong lòng vừa dâng lên ý nghĩ này, bỗng nhiên, ký chủ vừa thu phục bộ hạ Nanh bị một tiến hóa giả bắt được. Trong đầu, bản thân Toàn Chi bỗng nhiên phản hồi một tin tức văn tự. Thấy tin tức văn tự này, cả người Tô Lăng khẽ giật mình. Tiến hóa giả. Danh từ này khiến Tô Lăng không khỏi nhướng mày. Đây là một thế giới khoa huyễn tiến hóa biến dị, xuất hiện danh từ như vậy, Tô Lăng cũng không kỳ quái. Tô Lăng nhíu mày là, vì sao ở đây lại xuất hiện tiến hóa giả? Từ danh từ này mà xem, tiến hóa giả này hiển nhiên là tồn tại liên quan đến hệ thống tiến hóa biến dị của thế giới này. Nhưng trước mắt vì không đủ thông tin, Tô Lăng cũng không biết tiến hóa giả này tồn tại như thế nào. Bất quá, nếu liên quan đến hệ thống tiến hóa biến dị của thế giới này, khẳng định là có năng lực mà người bình thường không có. Mà nguyên nhân đối phương xuất hiện ở đây,
khẳng định là có một mục đích nào đó. Tô Lăng kết hợp thông tin đã biết, trong đầu nhanh chóng phân tích. Đội đột kích báo săn nhận được nhiệm vụ là bắt nhân viên nghiên cứu khoa học và thể thí nghiệm sống của căn cứ này, nhưng lại chỉ phái một đội quân đến phòng thí nghiệm bên kia, hiển nhiên đối với phòng thí nghiệm bên kia, mức độ coi trọng không bằng bên này. Mà em gái Nanh có năng lực đặc thù bị giam ở đây, mặc dù tạm thời không biết là năng lực đặc thù gì, nhưng từ việc Nanh cùng một đám người bình thường giam chung một chỗ, mà em gái Nanh lại bị nhốt ở khu vực khác mà xem, hiển nhiên đối với căn cứ này mà nói, em gái Nanh là khác với những người bình thường kia và Nanh. Kết hợp điểm này mà xem, nói cách khác, khu vực giam giữ em gái Nanh, đại khái đều là tồn tại có năng lực đặc thù giống như em gái Nanh. Lại thêm việc Nanh lo lắng cho em gái, nhanh chóng chạy qua, kết quả bị tiến hóa giả bắt được. Sau khi sâu chuỗi từng thông tin, một đáp án sinh động hiện ra. Khu vực giam giữ em gái Nanh mới là nơi của số lượng lớn thể thí nghiệm sống cao cấp hơn Nanh. Mà những thể thí nghiệm sống này rất có thể cùng tiến hóa giả đồng bộ. Hoặc là, thể thí nghiệm sống chính là hình thức ban đầu của những tiến hóa giả này. Dù sao, căn cứ này tiến hành nghiên cứu nhân thể phi pháp, kỳ thật cũng là một trong những yếu tố tiến hóa biến dị của thế giới này, chỉ là không có hệ thống mà thôi. Nghĩ đến đây, Tô Lăng liền cảm thấy đáng tiếc. Nhân vật Tô Lăng dấn thân vào, cấp bậc quyền hạn trong căn cứ quá thấp, địa điểm làm việc cũng chỉ có phòng thí nghiệm vừa rồi, không thể đến khu vực khác trong căn cứ, bởi vậy, không có tư cách tiếp xúc đến cơ mật tiến hóa biến dị có hệ thống. Bất quá, bây giờ liền không có những vấn đề này, cơ mật tiến hóa biến dị trong căn cứ này, thậm chí hệ thống tiến hóa giả cốt lõi của thế giới này, ngay ở phía trước. Lúc này, Tô Lăng không do dự nữa, dưới chân khẽ động, thân hình vèo một cái, hóa thành một tàn ảnh, nhanh chóng đi về phía nơi truyền đến tiếng súng và tiếng kêu thảm thiết phía trước. Sau đó, mấy hơi thở, Tô Lăng liền rẽ trái rẽ phải, đi đến cuối hành lang này. Chỗ rẽ phía trước chính là lối ra hành lang, mà ở phía sau bức tường bên cạnh, tiếng súng và tiếng kêu thảm thiết đã rõ ràng có thể nghe thấy. Tô Lăng không dừng lại, đi thẳng đến lối ra cuối hành lang. Đứng ở cửa ra, trước mắt Tô Lăng lại đột nhiên sáng sủa. Sau khi ra khỏi cuối hành lang, lại là một khoảng đất trống rộng lớn. Khoảng đất trống này tổng thể có hình bầu dục, trần nhà phía trên là đỉnh hang được chống đỡ bằng từng khung thép, mà dựa vào những khung thép này, lại xây dựng rất nhiều cầu thang sắt, chia khoảng đất trống này thành 2 tầng. Giữa 2 tầng này, lại khoét vào tường đá xung quanh từng phòng đá lớn nhỏ, lắp đặt cửa sắt dày đặc. Lúc này, có những cửa sắt này đã mở ra, xuyên qua những cửa sắt mở ra này, có thể thấy trong phòng đá có giường đá, ghế đá tạo hình. Hoàn cảnh nơi này khiến Tô Lăng nhanh chóng đánh giá ra, căn cứ này được xây dựng dưới lòng đất. Bất quá, ý nghĩ này chỉ thoáng qua trong đầu Tô Lăng. Sau đó, lực chú ý của Tô Lăng tập trung đến khoảng đất trống trung tâm hình bầu dục này. Chỉ thấy tại khoảng đất trống trung tâm này, mười mấy tên binh lính vũ trang đầy đủ, đang tay cầm súng tự động, không ngừng bắn phá một bóng dáng nhanh nhẹn. Nhưng bóng dáng nhanh nhẹn kia lại linh hoạt di chuyển xuyên qua khung sắt và giữa tầng 1, 2 của khoảng đất trống này, không ngừng nhanh chóng thay đổi vị trí, tránh né sự bắn phá của súng tiểu liên, đồng thời thỉnh thoảng tập kích một tên binh lính vũ trang đầy đủ. Mà những binh lính bị tập kích kia, cơ bản đều là một kích liền bị cắt vỡ cổ họng, trợn to mắt ngã trên mặt đất, cổ họng cuồn cuộn trào máu phát ra âm thanh xì xì, sau đó dần dần tắt thở. Lúc này, trên đất trống đã ngã xuống không ít binh lính. Những binh lính còn lại trên mặt đã hiện lên vẻ sợ hãi, nhưng vẫn không ngừng điên cuồng bắn phá. Bởi vì mỗi lối ra của khoảng đất trống này đều nằm xuống không ít binh lính, hiển nhiên, những binh lính này đều là có ý đồ chạy trốn mà bị giết. Lối ra hành lang mà Tô Lăng đang đứng chính là một trong số đó. Ở phía trước Tô Lăng, 7-8 tên binh lính có ý đồ rút lui từ nơi này, ngổn ngang nằm ngã xuống đất. Tô Lăng quan sát những binh lính này, cơ bản đều là bị lợi khí cắt vỡ yết hầu, chỉ là, Tô Lăng nhíu mày. Tô Lăng phát hiện vũ khí cắt vỡ yết hầu của những binh lính này có chút kỳ quái. Từ hình dạng vết thương mà xem, không giống dao găm hoặc đoản đao, ngược lại càng giống một loại móng vuốt. Phát hiện này khiến Tô Lăng không khỏi nheo mắt lại. Đồng thời, ánh mắt của Tô Lăng tìm kiếm xung quanh, rất nhanh, Tô Lăng cũng tìm được tung tích của cậu bé Nanh mà Tô Lăng vừa thu phục. Trong một phòng đá ở tầng 2 của khoảng đất trống này, cửa sắt dày đặc mở ra. Nanh hai tay bị trói ngược ra sau, đang bị một thanh niên da trắng tóc vàng mắt xanh dẫm lên lưng, dù giãy giụa kịch liệt, nhưng căn bản không làm nên chuyện gì. Thanh niên da trắng kia dường như về mặt sức mạnh cũng vượt xa Nanh. Mà trong phòng đá kia, còn có mấy đứa trẻ tuổi tác khác nhau vẻ mặt sợ hãi đứng ở một bên. Trong đó có một bé gái mắt ngấn lệ nhìn Nanh trên mặt đất, muốn ngăn cản, nhưng bản thân lại rất suy yếu ngã ngồi xuống đất, bộ dạng hỗn loạn. Lúc này, tên thanh niên da trắng kia đang dẫm lên Nanh, vừa nhai kẹo cao su, vừa có chút hứng thú xem chiến đấu trên đất trống phía dưới. Có binh lính nhìn thấy hắn nhàn nhã như vậy, muốn giơ súng bắn, nhưng phàm là binh lính có quyết định này, đều sẽ ngay lập tức bị bóng dáng nhanh nhẹn giữa sân kia tập kích. Mà thanh niên da trắng kia dường như cũng không chút sợ hãi bị những binh lính này nổ súng bắn hắn, hiển nhiên là có chỗ dựa, hoặc là nói có lòng tin tuyệt đối vào thực lực bản thân. Bỗng nhiên, thanh niên da trắng dường như nhận ra điều gì, hắn, người vốn đang có chút hứng thú xem chiến đấu trên đất trống phía dưới, ánh mắt chậm rãi di chuyển, nhìn về phía lối ra cuối hành lang nơi Tô Lăng đang đứng, cùng Tô Lăng đối diện ánh mắt.
Trong nháy mắt, giữa hai người sinh ra liên quan, năng lực bản thân toàn chi trong đầu Tô Lăng trong nháy mắt phản hồi tin tức kinh nghiệm của đối phương thành tin tức văn tự. Ký chủ và Andy Turner nhìn nhau, hai bên sinh ra liên quan, thông tin của Andy Turner tự động sao chép, cập nhật hoàn tất. Andy Turner, nam, da trắng, 28 tuổi, người Guni, nghề nghiệp tiến hóa giả, chưa kết hôn. Thì ra là thế. Sau khi xem hết tin tức kinh nghiệm của Andy Turner, Tô Lăng rốt cục hiểu rõ về cái gọi là tiến hóa giả. Cái gọi là tiến hóa giả kỳ thật cũng là do nghiên cứu nhân thể phi pháp hoặc là kinh nghiệm đặc biệt của bản thân, từ đó thu được quần thể có lực lượng vượt qua người bình thường. Cụ thể là tiến hóa giả xuất hiện khi nào, xuất hiện như thế nào, đã không thể khảo chứng, ít nhất trong tin tức kinh nghiệm của tên tiến hóa giả tên là Andy Turner này, không có thông tin về phương diện này. Tóm lại, theo tiến hóa giả xuất hiện, các quốc gia trên thế giới này liền thấy được lợi khí chiến tranh mới. Rất nhiều quốc gia cũng bắt đầu bí mật bắt tiến hóa giả để nghiên cứu nhân thể, ý đồ sản xuất hàng loạt. Sau một khoảng thời gian rất dài, quả thực cũng có một chút thành quả nghiên cứu, nhưng lại không ổn định, vẫn chưa đạt đến trình độ sản xuất hàng loạt. Bất quá, tích lũy ngày tháng, những thành quả nghiên cứu lẻ tẻ kia cũng tích lũy được không ít số lượng. Thế nhưng, các quốc gia chung quy là xem thường sự tiến hóa của giống loài. Những tiến hóa giả sinh ra dưới sự tra tấn nghiên cứu và thí nghiệm không phải người này, dần dần có được năng lực vượt xa người bình thường. Lại thêm sự điều khiển của trí tuệ con người. Cuối cùng, từng tiến hóa giả bắt đầu không ngừng chạy ra khỏi căn cứ nghiên cứu hoặc phòng thí nghiệm. Cũng giống như ánh sao, bắt đầu không ngừng tìm cách cứu những tiến hóa giả khác, dần dần tạo thành quy mô, liên hợp lại. Thanh niên da trắng này, Andy Turner, là một thành viên trong đoàn thể tiến hóa giả tên là Chúa Tể Hội. Chúa Tể Hội này có tôn chỉ là chúa tể vận mệnh của mình, thậm chí thế giới và tất cả nhân loại. Tất cả tiến hóa giả trong hội này đều là trốn thoát từ căn cứ nghiên cứu nhân thể của các quốc gia hoặc thế lực. Bởi vì bị các loại nghiên cứu tra tấn không phải người, cho nên những tiến hóa giả này có sự căm hận phi thường nồng đậm đối với quân đội và nhân viên nghiên cứu của các nước. Thậm chí, trong kinh nghiệm của Andy Turner, có những tiến hóa giả cực đoan mà hắn tiếp xúc còn sinh ra sự thù địch đối với người bình thường. Bất quá, đối với những điều này, Tô Lăng không quá quan tâm. Thứ hắn quan tâm hơn, thật ra là năng lực của những cái gọi là tiến hóa giả này. Hả? Thế mà liên quan đến cấp độ gen. Rất nhanh, Tô Lăng từ tin tức kinh nghiệm của Andy Turner nhìn trộm được năng lực của đối phương. Đồng thời, cũng biết vì sao đối phương lại không sợ hãi như vậy, không sợ những binh lính dưới lầu dùng súng tiểu liên bắn. Năng lực của Andy Turner đã trải qua lần thứ 2 tiến hóa biến dị, xâm nhập đến cấp độ gen. Lần thứ nhất tiến hóa dị biến, đối phương thu được sự tăng cường tố chất thân thể vượt qua người bình thường 7-8 lần. Sau đó sau lần thứ 2 tiến hóa biến dị, có thể kích hoạt một số gen động vật trong gen cơ thể, khiến cơ thể hóa vảy. Những vảy này bám vào dưới da cơ thể, tăng cường rất nhiều lực phòng ngự cơ thể của hắn, đạn bình thường căn bản không thể xuyên thủng bên ngoài thân hắn. Bất quá, đây vẫn chỉ là khai phát năng lực cấp độ gen sơ cấp, căn cứ vào thông tin chi tiết trong kinh nghiệm của Andy Turner, Tô Lăng còn chứng kiến đầu mục của chúa tể hội mà đối phương trực thuộc, thậm chí có được năng lực trực tiếp hóa thú toàn bộ người, từ đó tăng cường rất nhiều tố chất các phương diện của thân thể. Phát hiện này lập tức khiến hai mắt Tô Lăng trở nên nóng rực. Nếu như vậy, vết thương ở yết hầu của những binh lính này đúng là móng vuốt. Sau khi xem hết tin tức kinh nghiệm của Andy Turner, Tô Lăng trong lòng hơi động, cúi đầu nhìn vết thương ở yết hầu của những thi thể binh lính trước mặt, sau đó lại nhìn về phía bóng dáng nhanh nhẹn không ngừng di chuyển xuyên qua giữa khoảng đất trống phía trước. Tốc độ của đối phương đối với người bình thường mà nói, quả thực nhanh đến mức hoa mắt, nhưng trong ánh mắt của Tô Lăng với thuộc tính trí lực đạt tới 3, lại nhiều nhất chỉ có thể coi là nhanh, còn chưa đến mức không thể thấy rõ. Rất nhanh, Tô Lăng liền thấy rõ bóng dáng nhanh này phía trước khoảng đất trống. Bóng dáng nhanh này là một phụ nữ da trắng trẻ tuổi, dáng người phi thường thon thả, nhưng không gầy yếu, mà là cơ bắp đều đặn, phi thường khỏe mạnh hữu lực. Bất quá, ánh mắt của Tô Lăng không dừng lại quá lâu trên người cô, mà rất nhanh nhìn về phía hai tay. Sau đó, Tô Lăng liền nhìn thấy, trên hai tay của người phụ nữ da trắng này mọc rất nhiều lông tơ màu vàng, đồng thời móng tay của cô mọc ra phảng phất như thú, bén nhọn sắc bén, dính đầy vết máu. Quả nhiên, trong lòng suy đoán được nghiệm chứng, Tô Lăng khẽ gật đầu. Thế nhưng, đúng lúc này, dư quang của Tô Lăng thoáng nhìn, thanh niên da trắng Andy Turner, người vốn ở trong phòng đá tầng 2, bỗng nhiên đi ra khỏi phòng đá, nhảy xuống từ tầng 2, không nhìn những người vẫn đang chiến đấu giữa khoảng đất trống, đi về phía Tô Lăng bên này. Ngươi là nhân viên nghiên cứu của căn cứ này? Vừa đi đến, Andy Turner vừa quan sát Tô Lăng từ trên xuống dưới, nheo mắt hỏi. Hắn phán đoán từ áo choàng trắng Tô Lăng đang mặc trên người. Khi hỏi, trong đôi mắt nheo lại của hắn có sự chán ghét và sát ý không thể che giấu. Những tiến hóa giả bị các loại nghiên cứu tra tấn không phải người này, gần như có sự chán ghét về mặt sinh lý đối với nhân viên nghiên cứu mặc áo choàng trắng. Cho nên, khi hỏi, hắn căn bản không cho Tô Lăng cơ hội trả lời, trực tiếp thân hình đột nhiên xông lên, hóa thành một tàn ảnh, trong nháy mắt đi đến trước mặt Tô Lăng, một chảo chộp về phía tim Tô Lăng. Đồng thời, hắn còn mở miệng nói, ta ghét nhất, bốp. Một tiếng vang nhỏ truyền đến, đồng thời cũng cắt ngang lời Andy Turner muốn nói. Chỉ thấy Tô Lăng tinh chuẩn bắt lấy tay của Andy Turner đang chộp về phía tim, đã hóa thú,
khoe khoang móng vuốt nhọn hoắt, ánh mắt nhàn nhạt nhìn đối phương, nói, ngươi ghét nhất cái gì? 20 điểm thuộc tính lực lượng kinh khủng, khiến tay Tô Lăng phảng phất như kìm sắt, nắm lấy cổ tay Andy Turner, không động đậy, khiến đối phương khó mà tiến thêm nửa tấc. Andy Turner thấy vậy, vẻ mặt thay đổi, lúc này dùng sức mạnh muốn thoát ra. Nhưng kết quả vẫn không nhúc nhích, căn bản không thoát ra được. Thấy vậy, sắc mặt Andy Turner rốt cục trầm xuống, một tay khác đột nhiên huy động, hóa thú thành chảo, xé về phía đầu Tô Lăng. Nhưng khi hắn có hành động, Tô Lăng cũng theo đó có động tác. Chỉ thấy Tô Lăng bắt lấy tay đối phương, chỉ đơn giản hướng xuống dưới bẻ, cổ tay bị bắt của Andy Turner liền rắc rắc vang lên. Một cơn đau đớn nứt xương, trong nháy mắt quét sạch đại não Andy Turner, khiến hắn đau đến hít một hơi khí lạnh. Đồng thời, người cũng vô thức thuận theo động tác của Tô Lăng, cúi xuống, giảm bớt cơn đau buốt thấu tim này. Nhưng điều này cũng khiến toàn bộ thân hình của hắn bịch một tiếng, quỳ một chân xuống, một tay khác công kích tự nhiên cũng không thành. A a a a. Một trận tiếng kêu đau đớn liên tục từ trong miệng Andy Turner phát ra. Tình huống bên này lập tức thu hút sự chú ý của bóng dáng nhanh nhẹn giữa khoảng đất trống. Thấy đồng bạn của mình lại bị một người mặc trang phục nghiên cứu áo choàng trắng bắt lấy cổ tay, sau đó dùng sức làm không ngừng kêu đau. Bóng dáng nhanh này lập tức mấy lần di chuyển vị trí, nhanh chóng mượn khung sắt mấy lần nhảy vọt, đi đến sau lưng Tô Lăng, nhanh chóng đánh tới. Nhưng Tô Lăng giống như đã sớm đoán trước, thân hình nghiêng sang một bên, bắt lấy cánh tay của thanh niên da trắng kia dùng sức hất lên, trực tiếp ném thanh niên da trắng về phía sau, đâm vào bóng dáng nhanh kia đang đánh tới. Bịch, một tiếng vang trầm, hai bóng dáng va chạm giữa không trung, lộn vài vòng ngã xuống đất. Nhưng rất nhanh, hai bóng dáng liền nhanh chóng xoay người đứng dậy, đứng hai bên, vẻ mặt kiêng kỵ nhìn Tô Lăng. Lúc này, mười mấy tên binh lính vũ trang đầy đủ giữa khoảng đất trống chỉ còn hơn 20 tên, thấy biến cố bất thình lình, những binh lính này đều kinh ngạc. Sau đó như được đại xá, nắm bắt cơ hội hiếm có này, chạy về phía mỗi lối ra, căn bản không dám nổ súng. Đối mặt với sự vật không biết, nhân lực không thể chống lại, ngay cả binh lính được huấn luyện nghiêm chỉnh cũng sẽ sợ hãi, muốn chạy trốn. Những binh lính này nhận được nhiệm vụ là bắt nhân viên nghiên cứu và thể thí nghiệm sống của căn cứ này, nhưng hiển nhiên không biết thể thí nghiệm sống có năng lực như thế nào, huống chi là tiến hóa giả có được năng lực siêu phàm. Người phụ nữ da trắng không ngừng dựa vào năng lực hành hạ đến chết những binh lính này cũng không ngăn cản, bởi vì sự xuất hiện của Tô Lăng khiến cô cảm thấy khó giải quyết. Khi những binh lính kia chạy trốn, chỉ thấy người phụ nữ da trắng này ánh mắt nhìn Tô Lăng, mở miệng nói, đồng dạng thân là tiến hóa giả, ngươi không thù hận những kẻ bắt chúng ta làm nghiên cứu nhân thể và thí nghiệm đã đành, lại còn trái lại thay những người này làm hại đồng bào, lương tâm của ngươi đâu? Sức mạnh vượt qua người thường của Tô Lăng khiến cô cho rằng Tô Lăng cũng là tiến hóa giả giống như bọn họ, dù sao thế giới này chỉ có tiến hóa giả mới có được năng lực siêu phàm. Mà từ trên người Tô Lăng mặc áo choàng trắng, cô lại chủ quan cho rằng Tô Lăng trợ trụ vi ngược, thế là lập tức lên tiếng khiển trách. Tô Lăng lại không để ý đến lời khiển trách của cô, mà là xoay người lại, vẻ mặt lạnh nhạt nhìn hai người, chất vấn nói, là ai cho các ngươi lá gan dám đến cướp người của ta? Đang chất vấn đồng thời, Tô Lăng trong đầu cũng đang xem tin tức kinh nghiệm của người phụ nữ da trắng này. Ngay khi đối phương chú ý đến tình hình bên này, giữa hai người liền sinh ra liên quan, tin tức kinh nghiệm của đối phương tự động sao chép vào đầu Tô Lăng. Người phụ nữ da trắng này cũng là một tiến hóa giả của chúa tể hội, tên là Wendy Gray. Cũng là một tiến hóa giả đã thức tỉnh lần thứ 2 tiến hóa biến dị, năng lực chính là đưa tay hóa thú thành móng vuốt, đồng thời khiến thân hình mềm mại không xương, giống như mèo, tăng cường rất nhiều độ nhạy bén. Người của ngươi. Nghe Tô Lăng nói, Wendy Gray và Andy Turner đều kinh ngạc. Chợt, hai người liền hiểu rõ ý tứ của Tô Lăng, ngẩng đầu nhìn về phía phòng đá nơi thanh niên da trắng Andy Turner ở trước đó, mấy đứa trẻ kia. Lúc này, sau khi không có sự khống chế của Andy Turner, cậu bé nhanh lập tức từ dưới đất giãy giụa đứng dậy, sau đó linh hoạt nhảy vọt tại chỗ, đem hai tay bị trói ngược ra sau từ dưới chân vượt qua, đổi đến phía trước. Sau đó, liền bắt đầu dùng răng xé mở băng dính cường lực buộc chặt hai tay. Thấy cảnh này, hai người ánh mắt lại trở về trên người Tô Lăng. Wendy Gray nhíu mày nói, trên đời này không có ai là của ai, mỗi người đều là cá thể độc lập tự do. Những đứa trẻ kia tuổi còn nhỏ, không có năng lực phân biệt, ngươi khống chế được bọn chúng nhất thời, không khống chế được cả đời. Có đúng không? Nghe đối phương nói, Tô Lăng khinh miệt cười. Vậy các ngươi đến đây với mục đích gì? Còn không phải cũng muốn khống chế bọn chúng để các ngươi sử dụng? Chúa tể hội của chúng ta không giống như ngươi. Wendy Gray hừ lạnh nói, tôn chỉ của chúa tể hội chúng ta là chúa tể vận mệnh của chính mình, ra vào tự do. Chúng ta đến đây chỉ là vì cứu bọn chúng ra ngoài, đợi sau khi cứu bọn chúng rời khỏi đây, bọn chúng muốn gia nhập chúa tể hội hay rời đi đều tùy bọn chúng. Có đúng không? Tô Lăng lại khinh miệt cười, nói, tự do bị các ngươi dẫm dưới chân. Dứt lời, Tô Lăng liếc nhìn Andy Turner bên cạnh, ám chỉ một màn nhanh bị Andy Turner dẫm dưới chân vừa rồi. Nghe vậy, Wendy Gray lập tức nghẹn lời. Ngược lại là Andy Turner bên cạnh hừ lạnh nói, đó là bởi vì tiểu tử kia vừa đến đã tấn công ta trước, chẳng lẽ để ta tùy ý hắn tấn công? Được rồi, trước hết không đề cập đến điều này, vậy ta hỏi ngươi, hai tử nhỏ như vậy, chính ngươi cũng nói chưa có năng lực tự mình phân biệt.
Ngươi làm sao chứng minh các ngươi không phải đang lợi dụng điểm này để khống chế bọn chúng? Còn nữa, nếu thật sự giống như lời ngươi nói, chúa tể hội của các ngươi ra vào tự do, vậy xin hỏi nếu những đứa trẻ này không muốn gia nhập các ngươi sẽ đối đãi với bọn chúng thế nào? Bọn chúng sau này sẽ sống thế nào? Đi làm lao động trẻ em, hay là để bọn chúng lợi dụng năng lực đi cướp đoạt giết người, hoặc là vì những tổ chức khác làm công cụ phạm tội? Tô Lăng liên tiếp phát ra từng câu chất vấn. Wendy Gray bị hỏi đến á khẩu không trả lời được, càng nghe càng trầm mặc, càng nghe mày nhíu lại càng chặt. Đây là vấn đề sinh tồn phi thường hiện thực, không phải là có nhiệt huyết, hô to khẩu hiệu tự do là có thể giải quyết. Mà nhìn Wendy Gray lâm vào trầm tư, Tô Lăng trong lòng cười. Khẩu chiến hắn chưa từng thua, không giải quyết được vấn đề, chẳng lẽ hắn còn không biết đặt ra vấn đề? Huống hồ, hắn cũng không phải không có năng lực giải quyết những vấn đề này. Tất cả căn nguyên của vấn đề này đơn giản chính là tiền, với năng lực bản thân toàn tri, muốn kiếm tiền, đơn giản không thể quá đơn giản. Kiếm tiền bản chất nhất chính là lợi dụng chênh lệch thông tin. Mà Tô Lăng ở lĩnh vực này có thể nói là vô địch. Chẳng lẽ ngươi có thể giải quyết những vấn đề ngươi nói? Khi Wendy Gray lâm vào trầm tư, Andy Turner bên cạnh mở miệng hỏi lại Tô Lăng. Nghe vậy, Wendy Gray cũng ngẩng đầu lên. Mà điều này lại đúng ý Tô Lăng, chỉ thấy Tô Lăng cười nhẹ, nói, đương nhiên, chỉ cần có tiền, tất cả những vấn đề này đều sẽ được giải quyết dễ dàng. Vấn đề là làm thế nào để có tiền một cách hợp pháp, không làm hại người khác, không phải sao? Mà người châu Á chúng ta về phương diện thiên phú này, các ngươi hẳn là cũng ít nhiều nghe qua một chút. Ta liền hỏi các ngươi một câu, các ngươi là muốn mỗi ngày đều hưởng thụ giường ấm nệm êm, áo cơm không lo, hay là muốn giống như bây giờ, trốn đông trốn tây, mỗi ngày bôn ba mệt nhọc theo đuổi cái gọi là tự do? Lời nói này của Tô Lăng khiến Andy Turner cũng trầm mặc. Thật lâu sau, mới thấy Wendy Gray nhìn Tô Lăng, chậm rãi mở miệng nói, chúng ta tiến hóa giả cuối cùng chỉ là quần thể số ít. Những quốc gia kia chỉ muốn lợi dụng năng lực của chúng ta làm công cụ chiến tranh, mà những người bình thường kia nếu như kiến thức được lực lượng của chúng ta, cũng sẽ vì ghen tị hâm mộ hoặc là sợ hãi mà bài xích chúng ta. Ngươi nếu là người châu Á, như vậy hẳn là nghe qua câu ngạn ngữ phương Đông kia, không sợ nghèo mà sợ không đều, bọn họ sẽ không cho phép chúng ta, những người như vậy tồn tại. Nghe Wendy Gray nói, Tô Lăng lại cười. Đối phương có thể nói ra những lời như vậy cho thấy đã ăn bánh vẽ của hắn. Sau khi nhìn thấy tin tức kinh nghiệm của hai người, Tô Lăng kỳ thật liền nghĩ đến vấn đề này. Bản chất của vấn đề này, thật ra là mâu thuẫn giai cấp. Loại mâu thuẫn này là vĩnh viễn không thể giải quyết. Chỉ cần có sự phân biệt giữa người bình thường và tiến hóa giả, liền sẽ luôn tồn tại. Tô Lăng không định giải quyết vấn đề trước mắt, hắn cho rằng nguyên nhân khiến mình vẽ bánh nướng cho Wendy Gray và Andy Turner, bản chất cũng giống như việc cứu cậu bé nha, đều là để thuận tiện cho việc nghiên cứu sau này và thành lập một thế lực của riêng hắn. Nhiệm vụ của Tô Lăng trong trò chơi này là nghiên cứu hệ thống tiến hóa biến dị của thế giới này với mô hình nhân vật là nhà khoa học quái dị. Người bình thường khi nhìn thấy nhiệm vụ và mô hình nhân vật này, ý nghĩ đầu tiên xuất hiện trong đầu có lẽ là không ngừng dùng vũ lực, bắt từng tiến hóa giả ở các giai đoạn khác nhau, sau đó dùng các biện pháp giải phẫu, tra tấn để nghiên cứu và thí nghiệm, cho đến khi nghiên cứu ra hệ thống tiến hóa của giai đoạn đó. Làm như vậy quả thực phù hợp với mô hình nhân vật. Nhưng đừng quên, trò chơi này không chỉ có đội của Tô Lăng, còn có trận doanh chiến, 6 đội người chơi phe đỏ đang ở một bên nhìn chằm chằm. Hơn nữa, trong 6 đội người chơi này, phần lớn là do người chơi cấp S dẫn đầu. Có thể đoán được, nếu Tô Lăng một mình làm nghiên cứu, đóng vai nhà khoa học quái dị từng bước hoàn thành nhiệm vụ, những người chơi cấp S này chắc chắn sẽ dần tìm đến hắn, phá hoại nghiên cứu và việc đóng vai của hắn. Người chơi cấp S không giống những người chơi cấp S khác. Người chơi có thể đạt được đánh giá cấp S, hẳn là đều biết nhiệm vụ và mô hình nhân vật hỗ trợ lẫn nhau, chỉ khi đạt đến mức độ hoàn mỹ mới có thể thu được đánh giá cấp S. Hơn nữa, người chơi cấp S là những người đã thu được siêu duy năng lượng. Siêu duy năng lượng chân quý, chỉ cần thu được qua, tuyệt đối không thể chắp tay nhường cho người khác. Cho nên, giao phong giữa những người chơi cấp S không phải là tâm lý chơi game, mà là tranh đoạt tài nguyên hiếm có. Đặt trong hiện thực, giết người cướp của cũng có thể xảy ra, huống chi là trong trò chơi. Nói câu không chết không thôi cũng không hề quá đáng. Trong trò chơi này, ngoài việc hoàn thành nhiệm vụ và gắn bó với mô hình nhân vật, Tô Lăng còn cần đối phó với những người chơi cấp S khác. Mà người chơi cấp S, ngoài Tô Lăng, chắc chắn đều có không ít đạo cụ tích lũy, chỉ số thuộc tính khẳng định cũng rất mạnh. Bởi vậy, Tô Lăng cần thành lập một thế lực của riêng mình, vừa thuận tiện nghiên cứu, vừa có thể dùng chiến thuật biển người thu hút hỏa lực của người chơi cấp S, tiêu hao nội tình tích lũy của họ. Mà những tiến hóa giả này chính là quần thể thích hợp nhất. Đương nhiên, bề ngoài Tô Lăng không thể để lộ mục đích thực sự, trước tiên phải lấy một bộ mặt vì tiến hóa giả mưu phúc lợi, thu hút người đến rồi tính tiếp. Tuy nhiên, không thể hoàn toàn là bộ mặt mưu phúc lợi, không thì sẽ thành lời nói sáo rỗng của thánh nhân. Như vậy không được, không ai tin có thánh nhân tồn tại. Tô Lăng cũng phải thể hiện ra một chút dã tâm. Chỉ thấy Tô Lăng nghe Wendy Gray nói xong, từ tốn nói, nếu cô đã biết những ngạn ngữ phương Đông này, vậy không biết cô đã nghe qua điển cố nằm gai nếm mật chưa? Chúng ta không cần ngay từ đầu đã vạch trần thân phận, trước tiên có thể hòa nhập vào người bình thường, để họ nhận ra bản chất của chúng ta không khác gì họ.
đợi đến khi quần thể của chúng ta lớn mạnh đến một mức độ nhất định, lại công khai thân phận. Đến lúc đó, cho dù có người vẫn bài xích chúng ta, nhưng chúng ta đã hòa nhập vào các mặt của xã hội, không phải họ muốn chia cắt là có thể chia cắt được. Rõ chưa? Lời nói của Tô Lăng khiến Wendy Gray lại rơi vào trầm tư. Andy Turner ở bên cạnh thì đơn giản, trực bạch hơn nhiều. Hắn trực tiếp hỏi Tô Lăng, tôi không hiểu những điều anh nói, tôi chỉ muốn hỏi anh một câu, đi theo anh có thể khiến tôi không cần phải trốn đông trốn tây, mỗi ngày trải qua cuộc sống ấm no không? Anh chứng minh như thế nào? Tô Lăng nghe xong, thản nhiên nói, ta không cần phải chứng minh cho ngươi, qua một thời gian nữa, ngươi tự nhiên sẽ dần nghe được thanh danh của ta và liên minh tiến hóa giả mà ta tạo dựng. Thôi, nói nhảm cũng đủ rồi, nhân lúc ta tâm tình còn tốt, các ngươi đi đi. Hạt giống đã gieo, tiếp theo chỉ là chờ nảy mầm. Tô Lăng tạm thời không nóng vội, dù sao nhiệm vụ của trò chơi này có thời hạn 10 năm. Nghe Tô Lăng nói, Wendy Gray và Andy Turner nhìn nhau. Sau đó, Andy Turner hừ lạnh nói, hóa ra nói nửa ngày, cũng chỉ là mạnh miệng. Wendy Gray ở bên cạnh cũng chậm rãi nói, viễn cảnh nói dù rất tốt đẹp, nhưng muốn làm được những điều này cuối cùng vẫn cần thực lực. Tiến hóa giả chúng ta, cuối cùng vẫn là thực lực, nếu không sẽ không có ai phục anh, hãy để chúng ta xem thực lực của anh. Vừa rồi mặc dù Andy Turner bị Tô Lăng nắm lấy cổ tay, dùng sức quỳ xuống, đồng thời còn bị hất văng khi Wendy Gray tấn công, khiến cả hai ngã nhào. Nhưng hai người đều cảm thấy họ chỉ là nhất thời sơ ý, không phòng bị nên mới như vậy. Bởi vậy, đối với thực lực của Tô Lăng, họ vẫn còn nghi vấn. Nhất là, họ đã từng chứng kiến hội trưởng chúa tể hội của họ thể hiện sức mạnh và lực phá hoại sau khi hoàn toàn hóa thú. Wendy Gray mặc dù động lòng trước những lời Tô Lăng nói, nhưng thế giới tiến hóa giả cuối cùng vẫn là dựa vào thực lực. Mà hành động này của hai người lại vừa đúng ý Tô Lăng. Vẽ bánh xong, tự nhiên vẫn phải thể hiện thực lực mới có sức thuyết phục. Dù là đối với Wendy Gray, Andy Turner hay mấy đứa bé ở tầng 2, Tô Lăng đều cần thể hiện ra thực lực đầy đủ để tạo uy. Lúc này, trên mặt Tô Lăng hiện lên vẻ dữ tợn, thiên địa hợp nhất trong nháy mắt thi triển. Một khe núi hoang mạc. Mười mấy chiếc trực thăng bay lượn trên không trung, cửa khoang mở rộng, pháo thần công đặt trước cửa, nhắm vào phía dưới. Từng chiếc xe tăng vũ trang tập trung tại các vị trí yếu đạo của khe núi. Rất nhiều binh lính mặc đồ ngụy trang, tay cầm súng tự động, lấy xe tăng làm công sự, nấp phía sau, nhắm vào một vách núi trong khe núi. Vách núi này mở ra một thông đạo kim loại. Sau một chiếc xe tăng, Leon, người vừa đỡ đồng đội trúng đạn ra, đang cúi người ở đó, cẩn thận quan sát xung quanh. Lúc này, thông qua quan sát và những câu chuyện phiếm, Leon đã biết rõ tình cảnh hiện tại của mình. Nhân vật Leon nhập vai trong trò chơi này là một binh lính của đội báo săn đột kích. Mà hành động lần này là phối hợp với quân đội chính phủ phá hủy một cơ sở nghiên cứu cơ thể người phi pháp xây dựng ở vùng ngoại ô, bắt giữ các nhà khoa học trong đó và giải cứu những người bình thường bị bắt làm vật thí nghiệm. Nghe nói, trong số những vật thí nghiệm đó, rất có thể tồn tại những sinh vật vô cùng nguy hiểm. Cách nói này đã khơi dậy hứng thú của Leon. Tuy nhiên, trước khi biết rõ ràng tình hình, Leon vẫn lựa chọn quan sát là chính. Đây là kinh nghiệm quý báu mà Leon có được sau nhiều lần chơi. Nhưng đối với những vật thí nghiệm kia, Leon vẫn không nhịn được phân tích, suy đoán trong lòng. Trò chơi này là một thế giới khoa học viễn tưởng, hơn nữa còn là phân loại tiến hóa biến dị, nhiệm vụ là nghiên cứu hệ thống tiến hóa biến dị của thế giới này, vậy những vật thí nghiệm kia, chẳng lẽ là khủng long hoặc là các loại dị biến? Nếu là những thứ này, có cơ hội có thể thăm dò bí mật về sinh mệnh và vĩ độ mà Lufa bên kia đưa ra. Trong lúc Leon đang suy nghĩ, đột nhiên, chạy mau, quái vật, quái vật. Tiếng gào thét kinh hãi vang lên từ thông đạo kim loại phía trước. Rất nhanh, một đám binh lính tiên phong mặt mày xanh mét chạy ra từ trong thông đạo, tổng cộng hơn 20 người. Cảnh tượng này khiến các binh lính canh giữ bên ngoài đều kinh ngạc. Ngay sau đó, mọi người nghe thấy những tiếng nổ lớn liên tục phát ra từ trong thông đạo kim loại. Đùng, đùng, đùng. Giống như có một con quái vật khổng lồ nào đó đang va vào vách tường kim loại của thông đạo, âm thanh càng ngày càng rõ ràng, càng ngày càng chói tai. Không đợi đám người bên ngoài kịp phản ứng, đột nhiên vang lên. Đùng, đùng, lại là hai tiếng trầm đục vang lên. Cùng với tiếng trầm đục, Leon, người đang canh giữ ở đầu thông đạo kim loại trên vách núi, liền nhìn thấy hai bóng người ầm ầm bay ra từ sâu trong thông đạo, đập mạnh vào vách tường kim loại, trực tiếp làm lõm hai hố nhỏ trên vách. Phốc, dưới sức mạnh to lớn, một trong hai bóng người bay đập vào vách tường kim loại lập tức phun ra một ngụm máu tươi. Sau đó, hai người liền ngã xuống đất từ hố nhỏ. Nhưng hai người ngã xuống đất lại hoàn toàn không màng đến vết thương trên người, nhìn thấy đã ra đến bên ngoài, trong mắt đều là vui mừng, đứng dậy liền chạy trốn. Thuộc tính cơ thể vượt trội của Leon giúp hắn có đôi mắt nhạy bén hơn người bình thường, dù cách rất xa, nhưng hắn vẫn thấy được hai bóng người này không bình thường. Hai bóng người này một nam một nữ, đều là người da trắng, người nam trên da mọc đầy vảy, đồng tử cũng biến thành đồng tử dựng đứng giống như thần lằn hoặc rắn. Mà người nữ thì trên tay mọc đầy lông tơ màu vàng và móng vuốt nhọn như dã thú, lòng bàn tay còn có một lớp đệm thịt, đồng thời thân hình cũng mềm mại hơn, giống như một con mèo. Vừa rồi khi đâm vào vách tường kim loại, người nữ đã điều chỉnh thân hình vượt ra khỏi phạm trù người thường, cho nên cô ta bị thương rất nhẹ, không giống người nam kia thổ huyết. Đây là
Thấy cảnh này, Leon không khỏi kinh ngạc. Chẳng lẽ hai người này chính là vật thí nghiệm trong cơ sở này? Đây là một thế giới khác nơi con người bị cải tạo gen. Chờ chút, nếu hai người này là vật thí nghiệm trong cơ sở, vậy thứ ném hai người này ra là gì? Leon theo bản năng rời ánh mắt khỏi hai người, nhìn về phía thông đạo kim loại. Một giây sau, đồng tử của hắn đột nhiên nhói đau. Chỉ thấy một cánh tay tráng kiện, gân xanh chằng chịt nhô ra, vù vù một tiếng, ấn lõm một mảng vách tường kim loại. Ngay sau đó, một bóng dáng cao hơn 3 mét từ từ tiến vào tầm mắt Leon. Gân xanh dữ tợn như rết bò khắp toàn thân. Chỉ nhìn thôi đã mang đến cảm giác sợ hãi, hung bạo. Thấy cảnh này, Leon không khỏi hít sâu một hơi. Đây là quái vật gì? Sự tiến hóa biến dị của thế giới khoa học viễn tưởng này dường như không giống như Leon nghĩ. Trong lúc Leon đang kinh hãi, đột nhiên, không biết có phải ảo giác không, Leon cảm thấy quái vật trong thông đạo kim loại dừng lại trên người hắn. Cho dù chỉ là một lát, mặc dù ánh mắt của đối phương căn bản không nhìn về phía Leon, nhưng Leon lại có cảm giác này. Gần như không chút do dự, trong tay Leon đột nhiên xuất hiện một tấm thẻ. Một lúc sau, tấm thẻ biến mất, Leon cũng biến mất theo, xuất hiện ở một vùng đất bằng bên ngoài thung lũng. Thuấn di thẻ. Sau khi sử dụng thuấn di thẻ rời khỏi khe núi, Leon liền không quay đầu lại, chạy nhanh rời xa thung lũng. Giác quan thứ 6 sinh ra từ yoga thuật đại sư cấp thu được trong trò chơi này, tuy bình thường không có tác dụng gì, nhưng dự đoán nguy hiểm vẫn rất chuẩn, quái vật kia quá nguy hiểm, phải rời xa trước đã. Vừa chạy, Leon vừa suy nghĩ, nhưng tại sao quái vật kia lại chú ý đến ta? Là dừng lại trên tất cả mọi người, hay chỉ trên người ta? Nếu chỉ là ta, vậy đối phương rất có thể là người chơi trong trận doanh xanh. Thực lực và khí thế như vậy, không phải một hai người chơi cấp S có thể chống lại. Mà nếu không chỉ là ta, vậy đối phương hẳn là do hệ thống tiến hóa biến dị của thế giới này sinh ra, vậy mức độ nguy hiểm của thế giới này phải được đánh giá lại. Cụ thể có phải là người chơi trong trận doanh xanh không? Phải xem đối phương có đuổi theo sau khi nhận ra ta dùng thuấn di thẻ biến mất, xác nhận thân phận người chơi của ta không. Bây giờ trò chơi mới bắt đầu, ta và 5 đội người chơi khác trong trận doanh đỏ còn chưa liên hợp lại. Cơ hội tốt để đánh bại từng người như vậy, nếu đối phương thực sự là người chơi, chắc chắn sẽ không bỏ qua. Mang theo ý nghĩ chạy trốn và thăm dò, tốc độ chạy của Leon nhìn như rất nhanh, nhưng thực ra không phải là tốc độ cao nhất của hắn. Nhưng cho đến khi Leon chạy đến một nơi rất xa khe núi kia, phía sau vẫn không có bóng dáng quái vật kia đuổi theo, Leon mới tạm thời xác định quái vật kia không phải là người chơi trong trận doanh xanh. Điều này khiến Leon thở phào nhẹ nhõm. Không phải là tốt rồi. Mặc dù sử dụng một tấm thuấn di thẻ nhưng Leon cũng trốn thoát khỏi phạm vi nguy hiểm của quái vật kia, cũng không tính là quá thiệt. Nghĩ đến đây, Leon lại xoay tay, một tấm thẻ khác xuất hiện. Một lúc sau, tấm thẻ biến mất, một chiếc kính viễn vọng xuất hiện trên tay Leon. Sau khi tìm một điểm cao, Leon quan sát từ xa hướng khe núi. Chạy nhanh thật. Tô Lăng tự nhiên chú ý tới hành tung của Leon. Sau khi Tô Lăng đi ra, lộ diện trước tầm mắt của mọi người, trong đầu hắn liền nhận được thông tin về cuộc đời của những người này. Trong đó, có Leon, người chơi cấp S.